em thấy anh thay đồ nhiều cái ghê. Cái anh đi làm giáo viên trợ lý thôi. Chào các bạn, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cái cách mà đăng bài chỉnh sửa cái web nha. Thì đầu tiên chúng ta phải biết cái tên miền cái trang web chúng ta là như thế nào. Ví dụ giả sử như web này đi là shopeepro.thiết kế web online, đúng không? Chúng ta nhập vào. Rồi chúng ta thêm cái phần mở rộng phía sau đó là wp trừ admin nha, dấu gạch giữa nha. Rồi chúng ta enter. Rồi cho cái phần ID với lại pass này nè, tên người dùng với lại cái mật khẩu này. Thì cái này lúc chúng ta cài web hoặc là bên cung cấp dịch vụ cho các bạn á, thì người ta sẽ cung cấp cho các bạn để các bạn có, các bạn đăng nhập vào, các bạn tùy chỉnh. Thì như web này chúng ta nhập vào, chúng ta nhập ID vào, rồi chúng ta nhập password vào. Để mà lần sau chúng ta đăng nhập cho nó khỏe đó, chúng ta không cần nhập nữa thì chúng ta để cho nó chế độ là tự động đăng nhập nha. Rồi chúng ta đăng nhập. Thì trong phần giao diện của nó thì tùy vào cái bên thiết kế cho các bạn, người ta sẽ thiết kế như thế nào, hoặc là bên lập trình ta lập trình như thế nào. Thì ví dụ như trong này chúng ta cần quan tâm nhất những cái mục như sau. Ví dụ như là cái phần bài viết nè là một phần chúng ta quan tâm nè, phần trang là 2. Rồi ví dụ như web này có bán hàng thì chúng ta sẽ có thêm phần sản phẩm. Rồi phần thứ tư là đơn hàng. Rồi để mình nói luôn tất cả những phần đó cho các bạn hiểu. Ví dụ như một trang web này khi mà chúng ta mở lên đi ha, chúng ta xem, muốn xem trang web chúng ta nhấn vào đây, chúng ta nhấn vào chữ xem trang, hoặc là chúng ta nhập cái tên miền của nó luôn nè, tên miền này đó. Rồi chúng ta enter. Thì cái trang web này là mình đang mới lên giao diện thôi, cho nên là mình chưa có chỉnh sửa nhiều. Chỉ có khi nào mà chúng ta đăng sản phẩm lên nhiều thì tự động sản phẩm nó sẽ được load ra đây. Còn đây là những cái sản phẩm mẫu thôi. Và trong quá trình chúng ta đăng thì ví dụ như giả sử như chúng ta đăng một trang web, chúng ta cần biết nhất là những cái thành phần trên này gọi là trang. Cái này cũng là gọi là cái trang. Còn ở trong cái trang thì chúng ta sẽ có những cái danh mục. Ví dụ như trong trang shop này chúng ta bán hàng, đúng không? Thì chúng ta sẽ có danh mục là điện tử, điện lạnh. Ở trong điện tử lạnh chúng ta sẽ có 3 cái mục con của nó. Rồi phần về bên gia đình thì chúng ta sẽ có cái danh mục thiết bị gia đình, chúng ta sẽ có cái danh mục con. Ở đây là 3 cái mục con của nó. Rồi máy làm mát cũng vậy, chúng ta cũng sẽ có 3 mục con của nó. Thì để mà đăng được những cái bài mà trong cái trang này nè, là đầu tiên chúng ta phải tạo cái danh mục. Cái danh mục thì chúng ta sẽ vô trang nè, đúng không? Chúng ta thêm cái phần mà thêm trang mới. Khi chúng ta thêm trang mới á, cái này nó không có danh mục mà, thì mình phải cho lót cái danh mục ra rồi. Thì bây giờ mình nói về bài viết trước đi. Bài viết và trang nó cũng tương tự nhau. Bài viết á, thì giờ mình vô cái bài viết mới đây, đúng không? Thì nó sẽ có một cái mục gọi là chuyên mục này. Chuyên mục, đúng không? Thì bây giờ nếu chưa có, chúng ta sẽ thêm chuyên mục vô cho nó. Hoặc để quản lý nó dễ dàng hơn á, thì chúng ta sẽ tạo chuyên mục trước. Chúng ta phải tạo chuyên mục trước nha. Rồi ví dụ như chúng ta tạo chuyên mục, trong trường hợp này là mình đang tạo là điện tử, điện lạnh, máy lạnh, tủ lạnh, tivi, đúng không? Cái này là nó nằm ở phần danh mục của cái sản phẩm. Tại vì trong máy lạnh này nó sẽ có sản phẩm của máy lạnh, đúng không? Rồi trong cái tivi nè, ví dụ trong máy lạnh nè, trong tủ lạnh nè, thì chúng ta sẽ có là tủ lạnh, nằm trong tủ lạnh. Là tủ lạnh là một cái bài viết của một sản phẩm. Còn cái tủ lạnh ở trên này đang là danh mục của cái tủ lạnh. Ví dụ chúng ta có nhiều cái tủ lạnh, đúng không? Ví dụ như tủ lạnh Sony nè, tủ lạnh Sharp nè, Bana này chẳng hạn. Thì có nhiều cái tủ lạnh á, nó sẽ nằm trong nhóm của cái nhóm tủ lạnh. Và cái tủ lạnh này gọi là cái danh mục. Còn cái này gọi là cái bài, nó cũng như là bài viết này. Tức là chi tiết của một sản phẩm, hay là chi tiết của một cái bài viết thì nó cũng giống nhau. Cho nên trong bài viết này chúng ta cũng phải tạo cho danh mục cho nó. Tại vì hiện tại chúng ta có blog này. Blog là coi như là cái danh mục lớn nhất. Thì trong này nó có bài viết, nhưng mà bài viết này á là nó chưa thuộc vào cái danh mục nào. Cho nên nó có chữ là in category này, đúng không? Tức là nó chưa có.
Thì giờ chúng ta phải tạo danh mục cho nó. Đó, giờ chúng ta vô danh mục, tức hay là chuyên mục á, đúng rồi, chúng ta tạo. Ví dụ như là phần tin tức thì chúng ta sẽ có là tin ví dụ như điện lạnh thì chúng ta sẽ có là, để mình học hỏi cái trang này ha. Điện máy ngô gia sao đó. Tại khách hàng mình họ thích cái danh mục giống như thế này thì mình sẽ làm giống cái danh mục tự giống như danh mục vậy. Mà bên này thì nó lại không, mình muốn làm thì giờ đầu tiên chúng ta phải quan tâm vào cái mục là tin tức, tại vì cái này là của sản phẩm. Của sản phẩm thì lát chúng ta sẽ tạo danh mục trong cái sản phẩm và chúng ta đăng những cái sản phẩm ra, đúng không? Ví dụ như chúng ta đăng máy lạnh nằm trong tủ lạnh thì nó sẽ lót cái danh mục máy lạnh ra, thì những cái nào mà thuộc máy lạnh thì nó sẽ nằm ở đây hết. Đó, khi người dùng xem xong, người ta muốn xem tất cả thì người ta có thể xem đây. Đó, thì chúng ta sẽ lót hết tất cả những cái máy lạnh ra mà chúng ta có. Đó, và cái số lượng mà máy lạnh nhiều hay ít thì tùy vào cái bài đăng của chúng ta. Ví dụ chúng ta đăng nhiều thì nó sẽ nhiều, mà chúng ta đăng ít thì nó ít thôi. Đó, cho nên cái sản lượng, cái sản phẩm chúng ta phải có nhiều thì mới được. Đó. Thì trong này người ta bán máy lạnh rất nhiều nè, trang 2 cũng còn nè, thôi. Trang 3 cũng còn. Đó, bởi vì chúng ta phải đăng thiệt là nhiều vô thì cái trang chúng ta mới có sản phẩm. Còn khi mình làm web cho khách thì lúc đầu thì mình chỉ đăng vài sản phẩm thôi, mình hướng dẫn cho khách để mà khách biết tự cách mà đăng. Và cũng như video này cũng như mình hướng dẫn để số bạn nào mà chưa biết cách đăng chúng ta cũng sẽ đăng. Bây giờ chúng ta coi cái phần danh mục tin tức của bên này. Sản phẩm mà lát chúng ta sẽ đăng sau. Ở bên này không biết có tin tức không? Bên này như nó không có tin tức hay sao. Chúng ta vô vào trang chính của nó coi. Trong cái phần danh mục mà nó chỉ có như thế này thì chứng tỏ là nó chỉ bán hàng thôi. Đó. Nó không có mấy cái tin tức thì đây nó có mấy cái có 3 tin, đúng không? Nó xem thử coi. Trong này vô trong phòng tin thì chúng ta lại thấy quá trời bài viết luôn, thấy không? Nhưng mà người ta làm không có chuyên nghiệp, tức là phải cho nó vô một cái danh mục nào đó, rồi phải đưa cái danh mục cái tin nó ra đây. Nó giống như sản phẩm nè, chúng ta phải đưa sản phẩm ra đây thì người ta mới biết, người ta nhắn chứ. Nói chung đưa máy lạnh, rồi trong máy lạnh thì có máy lạnh gì, đúng không? Thì chúng ta đưa ra thì người dùng người ta mới nhắn ở đây được. Còn bây giờ vô tin thì mới thấy danh mục. Ở đây có danh mục này đó. Quảng bá, tư vấn máy lọc không khí, tư vấn máy lạnh. Đó, ra đây chúng ta mới thấy. Rồi ta vô tư vấn máy lạnh thì nó là danh mục tư vấn máy lạnh nè, ha. Đó. Bởi vậy chúng ta phải sau cái phần tư vấn máy lạnh này nè. Chúng ta sau ra ngoài này là ok. Đó. Bây giờ mình làm mẫu một cái nha. Rồi bắt đầu chúng ta cũng là tên là tư vấn máy lạnh. Đơn giản chúng ta không nhập thì cái xuồng này nó tự nó khởi tạo luôn, chúng ta không cần nhập. Rồi chúng ta sẽ nếu mà nó là danh mục chính luôn á thì chúng ta để trống. Chúng ta nhấn thêm. Đó, khi chúng ta thêm bên này này chúng ta sẽ thấy có tư vấn máy lạnh này, đúng không? Đó. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ làm tiếp một phần nữa là gì? Chúng ta quay lại đi. Ví dụ như là tin tức công nghệ. Tại vì mình làm đây làm mẫu thôi, chứ còn cái thật ra thì khách hàng là người ta sẽ người ta chọn, người ta thích cái danh mục như thế nào thì cái đó là do họ. Chứ còn mà nhiều khi mình tạo ra cái rồi người ta lại không thích, rồi người ta lại bỏ, người ta lại đổi hết. Thì nhiều khi là nó mất thời gian của hai người, chứ nó không có được gì hết. Bởi vậy như khi nếu mà khách hàng mà người ta có mà biết về kiến thức về web á, thì thường người ta sẽ đưa một cái danh sách. Ví dụ là tin tức công nghệ, rồi sau tin tức công nghệ nó sẽ có tin tức gì đó, rồi sau cái tư vấn máy lạnh nó có cái gì, ví dụ vậy. Thì người ta sẽ làm cho mình một cái danh mục, một cây thư mục vậy đó. Ví dụ chúng ta muốn làm cho tin tức công nghệ mà chúng ta có một cái tin con trong tin tức công nghệ. Tin con của tin tức công nghệ ví dụ như là tin tức về công nghệ thì có tin tức điện thoại đi, ví dụ vậy ha.
chúng ta muốn cho nó vô sau con của thằng tin tức công nghệ thì chúng ta sẽ chọn nó là cha, rồi chúng ta nhấn thêm. Và trong quá trình chúng ta tạo, chúng ta phải để ý bên này, chúng ta coi thử là cái phần mà loot tức là cái đường dẫn thân thiện của nó đó, nó có đúng hay không. Ví dụ như giả sử như là cái nào là tin tức điện thoại mà nó ghi là tin tức điện thoại 2 hoặc là 3 hay 4 thì nó hơi xấu, tại vì mình không có trùng. Thì lúc này chúng ta sẽ sửa nhanh lại. Ví dụ như nó sửa nó 2 đi, chúng ta xóa lại và chúng ta để là 1 thôi là được. Đó, thì tin tức điện thoại nó sẽ là con của tin tức công nghệ. Rồi ví dụ như chúng ta sẽ có thêm là tin tức điện thoại, phải không? Tin tức công nghệ thì có gì ta? Ví dụ tăng công nghệ đi. Đó, thì bởi vì cái này chúng ta phải chuẩn bị từ đầu, chứ nhiều khi mà làm thì nó sẽ suy nghĩ, nó mất thời gian. Công nghệ thì có mobile internet đúng không? Rồi đó, ví dụ như mình sẽ có thêm phần internet đó đi, ví dụ đây. Đó, chúng ta sẽ cho nó nằm trong một con của phần tin tức công nghệ. Nhưng mà thực tế là khi chúng ta làm như thế này thì nó rất là dở. Tại bản thân của tin tức nó là tin tức rồi, chúng ta không cần phải ghi chữ tin tức, nó rất là dở. Cho nên chúng ta chỉ cần ghi là điện thoại mà nó nằm trong nhóm tin tức thì người ta hiểu đó là tin tức rồi. Chúng ta không cần thiết phải ghi như vậy, thì nó bị dư thừa rồi cái chữ đi á, nó không có hay. Đó, chúng ta cập nhật nó. Rồi chúng ta vô lại chuyên mục. Đó. Ví dụ như chúng ta ghi tin tức công nghệ rồi là tin tức đời sống thì nó quá nhiều cái tin tức đúng không? Thì nó lại dở nữa. Thì thà vậy chúng ta để cho nó một cái mục đầu tiên, mục lớn nhất là tin tức. Nó là cha luôn, cho một cha luôn nha. Chúng ta thêm. Rồi từ cái tin tức công nghệ này nè, chúng ta sẽ bỏ nó con của thằng tin tức. Chúng ta xóa cái đường dẫn nó đi nha. Chúng ta để công nghệ thôi. Đó. Rồi chúng ta vô phần chuyên mục lại. Cái phần chuyên mục này nó rất là quan trọng. Tại vì khi mà chúng ta không bố trí cái danh mục chúng ta hợp lý á, thì trong quá trình mà nó sẽ tạo ra cái đường dẫn thân thiện á, nó sẽ không được hợp lý. Ví dụ mình vô một trang bất kỳ đi. Ví dụ như chúng ta coi vào trang này đi ha. Có nhiều người ta làm đường dẫn ngắn, có người làm đường dẫn dài. Như thằng này là nó từ cái tin trang chủ đúng không, rồi tới cái trang này luôn. Còn nếu đúng ra thì nó sẽ là xịt internet rồi mới xịt cái này. Đó, ví dụ xịt internet đúng không, internet. Đó. Rồi tới cái này thì nó sẽ có lý hơn, nhưng mà tùy thôi, nói chung là tùy mình thích như thế nào thôi. Thì trong trường hợp này chúng ta sẽ SEO được cái từ khóa là internet này, digital marketing nữa, thì nó sẽ cũng là cái hay của nó. Thì cách này nó truyền thống mà cũng nhiều người rất là thích xài cái kiểu này. Để dùng chúng ta vô lại thôi. Đó thì người ta hay làm có những cái đó. Rồi cái phần tin tức mới cập nhật này lắm mình nói sao. Thì coi như chúng ta cũng xong được cái phần này. Phần tin tức rồi có tin công nghệ đúng không? Trong tin công nghệ thì có tin về internet, tin về điện thoại đúng không? Để chúng ta coi thêm cái sự loot nó có khớp như bên này chưa? Nó đúng là được. Rồi trong phần tin tức, tư vấn máy lạnh ha. Tư vấn thì chúng ta nên để một tư vấn thôi, nó hay hơn. Tư vấn, cái đó là cái cách đặt danh mục của mình nha. Còn ví dụ như các bạn có cách nào đặt hay hơn thì các bạn đặt, còn ở đây là kinh nghiệm của mình thôi. Tư vấn. Rồi phần này chúng ta sẽ cho nó là con của thằng tư vấn nha. Rồi chúng ta con tư vấn. Tư vấn thì gì? Mua máy lạnh đi chẳng hạn. Tư vấn mua máy lạnh thì nó sẽ có mua máy lạnh, chúng ta sẽ có nhiều bài viết. Ví dụ mà tư vấn mua máy lạnh sáp, tư vấn mua máy lạnh Bana hay là này nọ, thì chúng ta sẽ có nhiều cái bài viết liên quan. Và khi mà chúng ta tạo cho nó một cái danh mục thì chúng ta phải tính toán cho nó là chúng ta sẽ nhắm cái khả năng chúng ta viết bài cho cái từ khóa này nó có nhiều hay không.
ví dụ chúng ta tư vấn về mua máy lạnh thì chúng ta tư vấn được bao nhiêu bài, chúng ta tư vấn cho trong cái vấn đề máy lạnh này nè, nó được nhiều máy hay không, hay là chỉ có một bài thôi. Nếu mà một bài thì chúng ta làm vậy thì không hơi phí, thì chúng ta cho nó vô tư vấn luôn cho rồi, đúng không? Chúng ta phân cái danh mục ra nó càng nhiều mà trong khi bài viết không có thì nó rất là dở. Ví dụ cái bài cái chuyện nó như thế này. Ví dụ chúng ta phân như mobile là cái mảng là người ta khai thác rất nhiều thông tin, từ điện thoại nó có rất nhiều cái để nói, thì trong một cái mobile thôi đã biết bao nhiêu là bài viết, đúng không? Thì người ta sẵn sàng người ta để nó một mình, nó một luôn cũng được. Điện thoại cũng vậy, máy tính bảng, đúng không? Mobile là di động đó, để di động, những cái gì liên quan tới di động đó. Thì người ta có nhiều cái vấn đề để khai thác, thì người ta viết bài nó dễ hơn. Còn ví dụ như bạn để ví dụ như mua máy lạnh tự nhiên có một bài viết thì nó kỳ lắm đó. Rồi tư vấn, đúng không? Tư vấn rồi chia sẻ kinh nghiệm hay là gì đó đi, mình bán hàng về liên quan tới điện máy điện lạnh thì chúng ta nên có mấy cái đó thì nó hay hơn. Ví dụ như chúng ta tư vấn hoặc là chia sẻ kinh nghiệm gì đó, ví dụ vậy. Chia sẻ kinh nghiệm thì chúng ta sẽ tính, ví dụ chia sẻ kinh nghiệm thì nó sẽ nằm vô mục nào, nó nằm ở bên tin tức hay là bên tư vấn. Tư vấn là tư vấn, đúng không? Chia sẻ kinh nghiệm, tư vấn này. Chúng ta cho nó vô tin tức nó cũng vẫn hợp lý. Cho vô tin tức đi, tin tức công nghệ, tin tức internet, điện thoại rồi, đúng không? Rồi trong phần tin tức thì chúng ta có chia sẻ kinh nghiệm đó, nó cũng hợp lý. Rồi chúng ta thêm, rồi chúng ta phải ghé qua đây chúng ta xem thử coi nó đúng chưa. Đúng rồi thì thôi. Rồi sau khi chúng ta có danh mục của những cái thằng này nè, ví dụ như style này, chúng ta xóa nó luôn cũng được. Rồi xóa đi. Xóa thì nhấn xóa thôi. Còn cái danh mục này là cái danh mục mặc định. Danh mục này là coi như là ví dụ chúng ta làm một cái bài viết nào đó mà chúng ta quên bỏ nó vô một cái danh mục nào thì tự động nó sẽ được áp vô đây đó. Rồi sau khi chúng ta có danh mục rồi, bây giờ bắt đầu chúng ta sẽ vô cái trang chủ lại nha. Ta nhấn đây, ta nhấn xem trang. Và khi chúng ta xem trang chủ thì chúng ta vẫn thấy nó chưa hiện ra đây đó. Chúng ta muốn nó hiện ra đó thì chúng ta nhấn vô đây lại để chúng ta quay lại cái trang admin đó. Bắt đầu chúng ta sẽ vô cái phần menu giao diện nha, menu. Khi chúng ta vô menu này thì lúc này chúng ta sẽ vô cái phần mà bài viết trang chúng ta chưa nãy mình nói là lát tạo, đúng không? Nó vô chuyên mục. Chúng ta vô chuyên mục này chúng ta sẽ thấy xem tất cả, chúng ta thấy rất là nhiều cái này chúng ta mới tạo nè, tin tức nè, rồi tư vấn nè đó. Thì như hồi nãy mình nói là cái mục đích chúng ta làm nó phải tạo ra một cái cây thư mục như thế này nè, cha rồi tới con đó, rồi tới thằng con nhỏ nữa, ví dụ vậy đó, tư vấn tới mua máy lạnh, ví dụ vậy thì nó sẽ hợp lý hơn đó. Chúng ta nhấn thêm. Thì khi chúng ta nhấn thêm thì nó tự động nó sẽ nằm bên này đó. Bây giờ chúng ta sẽ tính toán cho nó, ví dụ như là tin tức thì nó là danh mục cha, nó sẽ nằm ngang lớp cho thành blog. Ngang lớp thì nó sẽ nằm ngoài này nè, nó nằm ngang lớp trên shop luôn đó. Thì sau blog thì phải sẽ có là trong blog là thường sẽ chia sẻ kinh nghiệm nè, đúng rồi, blog chia sẻ kinh nghiệm là hợp lý nhất nè. Rồi tin tức thì có tin công nghệ như nãy chúng ta phân tích rồi, đúng không? Trong công nghệ chúng ta có internet, chúng ta có điện thoại là con của công nghệ. Ở trong phần tư vấn thì chúng ta sẽ có mua máy lạnh, tư vấn mua máy lạnh, đúng không? Tư vấn sửa chữa lắp đặt máy lạnh gì đó, ví dụ tư vấn mua máy lạnh, tư vấn lắp đặt sửa chữa. Thì đó chúng ta phải tính cái đường lối kinh doanh của chúng ta. Ví dụ như nếu mà chúng ta có nhiều cái kiến thức liên quan tới vấn đề mà tư vấn này kia, hoặc chúng ta mạnh về dịch vụ thì chúng ta nên để thật nhiều vô. Ví dụ tư vấn mua, tư vấn lắp đặt, tư vấn sửa chữa này kia, chúng ta phải có support rồi này kia nó tốt thì chúng ta nên đẩy mạnh phần tư vấn
Còn ví dụ về kiến thức công nghệ thì nếu chúng ta có thì chúng ta thêm vô, nhưng mà mình nghĩ cái này thì thực sự là nó lại không cần thiết đối với cái ngành mà bán tại vì cái trang này là chuyên là bán điện lạnh, điện máy với lại sửa chữa. Đó, thì nói chung là tùy vào cái chiến lược kinh doanh của các bạn lựa chọn sau cái danh mục cho nó hợp lý nhất. Có thể tham khảo những cái người mà làm cùng cái ngành nghề với mình để mà mình hiểu. Ví dụ như là điện máy đi, chúng ta vô trang điện máy hay là những cái gì đó đi, điện máy điện lạnh đi thì mình coi thử một vài người thôi, người ta cách ta làm như thế nào. Máy này thì nó làm chuyên nghiệp rồi, ví dụ như Nguyễn Kim với điện máy xanh thì nó chuyên nghiệp, nhưng mà cái danh mục người ta rất là nhiều, tại vì người ta bán rất là nhiều hàng đó, cho nên là người ta sẽ có một cái cây thư mục rất là lớn. Mình không có nhiều hàng như vậy thì mình không thể nào làm như người ta được. Mình làm ra mà chẳng lẽ là cả đống ra mà cuối cùng LG là không có cái nào chẳng hạn, hoặc là Vivo không có cái nào, Realme cũng không có cái nào thì nó kỳ lắm đó. Cho nên chúng ta phải tính chúng ta có bao nhiêu hàng, danh mục chúng ta có bao nhiêu để mà làm sao chúng ta làm ra cái danh mục cho nó hợp lý, chứ không phải bắt chước mấy cái thằng lớn là đúng không. Bắt chước mà không có cái gì hết thì nó các bạn xem nó cũng đâu có cái kết quả gì đâu. Rồi chúng ta sẽ cho nó vô cái mục đó là main menu, tức là cho nó vô menu chính nha, hoặc là chúng ta cho vô menu mobile luôn. Mobile là cho trên giao diện điện thoại á. Đó, sau khi chúng ta cho main menu đúng không, chúng ta quay lại trang chủ, hoặc là ở đây này chúng ta nhấn vô xem trang cũng được này. Đó, chúng ta thấy nó đã hiện ra ngoài rồi, thấy không? Shop thì có những cái sản phẩm này, lát mình nói sau. Trong blog thì có chia sẻ kinh nghiệm, trong tin tức thì có công nghệ internet điện thoại, đúng không? Rồi trong tư vấn thì có mua máy lạnh. Nhưng mà sắp xếp như vậy thì mình thấy nó đẹp nè. Tại vì danh mục con thì nó sẽ là nó chữ nhỏ thì những cái đẹp hơn. Tại vì mặc định cái danh mục cha thì nó sẽ là chữ đậm, mà danh mục con chúng ta không cần chơi chữ bự như đâu. Chữ in hoa là chúng ta chơi chữ in thường thôi, nhìn nó dễ đọc hơn. Thì trong trường hợp này chúng ta sẽ sửa chữ mục lại. Ví dụ chữ mục cha là tin tức đúng không, ta để vậy. Chia sẻ kinh nghiệm thì chia sẻ kinh nghiệm chúng ta chỉnh sửa lại nè. Chia sẻ kinh nghiệm hồi nãy mình nói là cho vô blog đúng không, thôi kệ để vậy được xong rồi. Công nghệ rồi chúng ta chỉnh sửa lại. Cái này là thẩm mỹ thôi nha. Rồi nhiều bạn thì thích làm sao thì làm thôi, chứ chữ in cũng được thôi, chứ không quá cầu kỳ. Rồi một mình thì mình làm bên thiết kế nữa, cho nên là cái mình thấy cái đẹp, mình thích đẹp hơn, nên nhiều khi mình làm nó lâu lắm, nhiều làm không ưng ý thấy xấu rồi thấy mình phải sửa tới chứ luôn. Nhưng mà nói chứ sửa cũng nhanh mà, tại vì từ đầu mình không chịu để ý thôi, đúng không? Chứ để ý từ đầu thì mình đâu có nhập vậy thì mình đã khỏe rồi. Rồi tư vấn, rồi chỉnh sửa mua máy lạnh, ví dụ vậy đi. Khi chúng ta sửa ở đây thì đồng nghĩa và bên ngoài nó cũng sẽ tự động nó ăn theo luôn các bạn. Đó thấy không? Tin tức này không? Tư vấn này ha. Thì nó mình thích vậy thôi. Đó. Nó đẹp. Nhưng mà khi mà chúng ta bắt đầu vô phần tin tức thì chúng ta nhấn vào phần công nghệ đi, thì chúng ta sẽ không có gì hết. Tại vì thực tế là chúng ta chưa có bài viết nào của công nghệ hết, chúng ta chỉ mới có danh mục nó thôi. Thì ví dụ như chúng ta gắn cho nó là cái thuộc danh mục công nghệ, thì khi mà chúng ta vô đây chúng ta nhấn phần công nghệ thì tự động những cái bài viết nào nó liên quan, nó tự động nó lót ra đây cho chúng ta. Và những bài viết chúng ta càng nhiều thì nó sẽ lót ra càng nhiều. Và cũng tùy vào cái người mà người ta thiết kế cho các bạn như thế nào. Ví dụ khi người ta thiết kế web cho các bạn, người ta kêu cho ra 5 cái thì nó hiện 5 cái. Rồi nó sẽ có phân trang cho mình. Đó. Rồi giờ bắt đầu mình sẽ bỏ cái bài viết vô đây, bỏ thử cái bài viết vô đây nha.
để cho các bạn hiểu. Cho ví dụ như chúng ta bỏ bài viết thì chúng ta sẽ viết một cái bài đi, đúng không? Rồi chúng ta viết một bài. Thì khi viết á, thì đầu tiên là tiêu đề. Để nhanh nhất thì thôi copy đi cho lại. Ví dụ giờ đầu tiên là mình sẽ cho vô công nghệ internet và điện thoại nha. Rồi vô đây đi. Rồi cái này là điện thoại nè. Đó, chúng ta copy cái tiêu đề. Rồi chúng ta vô đây bỏ đây. Nhưng mà khi mà làm SEO thì các bạn tránh cái trường hợp đi copy những cái bài của cái người khác nha. Tại khi các bạn copy cho người khác thì đồng nghĩa là cái nội dung cái con bot của Google á, con robot á, nó sẽ đánh giá là cái kết quả SEO mình không tốt. Tại vì cái bài viết này là giống như mình đi SEO giùm cho nó luôn á. Tại vì mình là người đến sau mà bài viết này á được mình copy ra thì tức nghĩa là bài viết này nó có sự lan tỏa, nó là cái bài viết này nó có độ tin cậy. Mình là người ăn sau mà, cho nên được đánh giá của mình là đánh giá điểm đánh giá mình nó sẽ không tốt. Còn bây giờ đây là mình đang ví dụ cho nên mình cốt đại cho nó nhanh thôi. Chứ đúng là chúng ta phải nghiên cứu nội dung, hoặc là chúng ta cốt về và chúng ta phải chỉnh sửa lại sao cho nó đừng có trùng lặp với bài viết gốc này. Đó. Thì để mà chỉnh sửa cho không trùng lặp thì nó có rất nhiều cái công cụ, biên nội dung hay là đảo nội dung, hay là nó có nhiều lắm. Hoặc là chúng ta tự đọc và chúng ta tự sửa từng cụm lại. Ví dụ đây là Lê Phong, pháp luật bằng đọc. Thì nếu mà để mà các bạn copy mà các bạn muốn cho nó một cách công khai mà rõ ràng không sửa luôn đi, thì các bạn có thể copy luôn cái đường dẫn đó nè. Cái này người ta gọi là nguồn. Cái nguồn để các bạn tôn trọng cái tác giả, cái người mà viết ra cái bài này. Các bạn đặt vô cuối, rồi bạn để chữ nguồn vô. Thì làm như vậy thì khi mà cái người mà viết ra bài này nè, người ta vô cái trang web của bạn, vô tình người ta đọc được cái bài viết này và người ta thấy cái chữ nguồn, người ta cũng thầm cảm ơn bạn. Người ta kêu là anh này là anh cũng chia sẻ dùm bài viết cho mình. Đó, người ta nhiều khi người ta cảm ơn mình nữa. Với lại mình làm vậy là nó đúng. Cái nguồn chúng ta để chữ nghiêng thôi. Và cái nguồn này nè, chúng ta không được gắn liên kết nha. Thường chúng ta phải gắn liên kết vô cho nó. Nhưng mà theo như SEO thì điểm mà gắn liên kết kiểu này nó không có tốt đâu nha các bạn. Đó, cho nên các bạn phải là để cái chữ bình thường thôi chứ không phải là liên kết. Đó. Rồi ví dụ như mình đăng bài này đi, nhưng mà bài này thì còn nhiều cái lắm nha. Nếu mà các bạn đã ghi nguồn của người ta thì kệ cái để đại cũng được, không sao. Đó, có thể các bạn để cái hình ảnh của người ta luôn cũng được. Còn nếu đúng ra là các bạn phải SEO cái hình này về nè. Đó. SEO cái hình này về đúng không? Để em chỉ các bạn ở ảnh luôn. Nó bị đơ. Rồi chuột phải nè, SEO nè. Rồi chúng ta sẽ vô cái phần mà cái dự án web của chúng ta đó. Ví dụ như sản phẩm đi, thì này là nằm trên tin tức chứ quên. Tin tức có rồi luôn. Ví dụ tin tức đi, thì trong tin tức nó sẽ có là nhiều tin tức đúng không? Thì giờ chúng ta chơi cái tin tức này là nó theo cái tiêu đề của bài viết luôn đi. Ví dụ như bài viết đó là Apple phát hành iOS đi, đúng không? Thì chúng ta tạo phát hành iOS 4.4, ví dụ như đây. Rồi tại sao chúng ta phải tạo thư mục riêng? Tại vì một bài viết nó sẽ có rất là nhiều ảnh, mà chúng ta để ra bên ngoài thì chúng ta sẽ không nhớ được cái ảnh này nó thuộc của bài viết nào, cho nên rất khó quản lý về sau. Còn nếu mà đúng ra thì chúng ta nên để là ví dụ như là 01 luôn đi, để chúng ta biết bài viết là bài viết thứ nhất luôn, cho dễ quản lý hơn. Rồi bên trong mà chúng ta cũng phải đặt cái tên nó giống như cái tiêu đề này luôn. Thì để nhanh thì chúng ta copy ở đây nè. Đó. Rồi chúng ta đặt ở đây, chúng ta SEO lại để chúng ta được một tấm đúng không? Tiếp tục chúng ta SEO tấm thứ hai, cái tương tự vậy thôi. Chúng ta nhấn vào đây để nó lấy cái tên giống y chang. Rồi chúng ta ghi cái tấm thứ hai đi, gạch 2 ví dụ vậy đi. Hoặc là rồi chúng ta tới tấm thứ ba, chúng ta nhấn đây đúng không? Rồi gạch 3. Tại sao chúng ta đặt tên như vậy á, nó sẽ tốt cho chúng ta là
cái khi mà người ta đọc bài viết này thì hoặc là người ta tìm những cái nội dung mà liên quan tới Apple phát hành iOS 14 đi, thì khi người ta lên mạng người ta gõ, ví dụ người ta tìm hình ảnh đi, không, ví dụ như vô Google rồi người ta tìm Apple vậy đó đi, rồi người ta tìm hình ảnh đi, thì nếu hình ảnh của bạn có từ khóa đúng thì người ta tìm sẽ thấy rằng bạn thấy nó sẽ lòi ra đúng như tấm ảnh mà mình đăng đó. Bởi vì bạn thấy người ta làm chuẩn không, khi nhắn vô cái là ra đúng cái bài viết của họ liền. Bài viết là cái bài nãy mình coi nè, thấy không? Đó, cho nên các bạn làm cái chuẩn, cho nên chúng ta phải nhập cái từ khóa của cái hình ảnh cho đúng vô để vì sau chúng ta có lợi. Nhiều khi chúng ta đăng chúng ta chỉ làm xuyên cái chút xíu thôi mà chúng ta có lợi về sau. Tại khi một bài viết chúng ta đăng rồi á thì ít khi nào mà chúng ta quay lại chúng ta kiểm tra bài viết đó, thì thường ai cũng không có thời gian nhiều mà, nên đã đăng rồi thì cố gắng là chúng ta đăng để mà làm sao mà nó có cái kết quả tốt cho chúng ta. Để từ này tới bài nào, tới hình nào rồi, đến hình thứ 3 đúng không? Rồi tương tự như vậy chúng ta cũng tải hết từng hình luôn. Rồi mình nhắn đây hình thứ 4 nè. Rồi hết đúng không? Tác giả các bạn phải nhớ đặt lên nha, phải tôn trọng tác giả nha. Còn nếu các bạn tự viết thì các bạn để bạn là tác giả luôn đó. Rồi dù ở đây hình đầu tiên đúng không, ta xóa nè. Rồi bước này cũng cực kỳ quan trọng nha. Cái này chúng ta rồi chúng ta chèn ảnh thì chúng ta nhắn thêm media. Thật ra các bạn thấy không, chúng ta có ảnh rồi mà tại sao chúng ta lại đi tải về? Để nói luôn vấn đề đó nha. Thì khi chúng ta nhắn chỉnh sửa này chúng ta sẽ thấy, chúng ta chỉ chọn nâng cao đi, học để mình đăng luôn đi cho nó dễ. Rồi dễ lại nha, dễ lại đi. Bạn làm sai thì các bạn cứ trên dễ lại nha. Rồi các bạn chọn cho nó danh mục. Ví dụ như mình đang nói là danh mục là tin tức, công nghệ, internet, điện thoại chứ, rồi đúng không? Cái thẻ thì các bạn sẽ, cái thẻ là cái từ khóa mà liên quan á, thì hồi nãy mình có copy là gì Apple gì đó đúng không? Rồi mình cũng sẽ từ khóa vậy luôn. Rồi các bạn nhấn dấu phải, rồi thêm cái đó, rồi đựng cái, rồi vá lỗi bộ mặt quan trọng. Ví dụ đi, mình tiếp tục từ khóa nữa, rồi mình nhập vào đây, rồi mình thêm phát hiện iPhone đã bị thẻ camera, ví dụ vậy đi. Rồi ví dụ như các bạn nhịp nhiều cái thì các bạn sẽ cách nhau bằng những dấu phẩy nha. Đó, trong này người ta có phân chỉ mình nè, đây mà nó là Apple và lỗi bảo mật quan trọng, lỗi bảo mật đi, đã được Apple và ví dụ vậy đi, phải một cái. Rồi chúng ta sẽ tiếp một cái nữa là điện thoại iPhone X. Nếu có bán iPhone X thì chơi vậy luôn. Rồi ví dụ ở đây là các bạn nhấn thêm thì tự động nó sẽ nó hiện xuống cho chúng ta đầy đủ luôn đúng không? Rồi bắt đầu tới cái ảnh bài viết nè. Ảnh bài viết chúng ta có thể đặt cho nó cái tấm ảnh. Ở đây chúng ta chưa có, chúng ta vô mục tải file, chúng ta chọn file, chúng ta vô ảnh này không được rồi. Nếu vậy thì chúng ta phải dùng một cái phần mềm này nè, cái ảnh này nè, cái phần mở rộng của nó đang được gắn cái đuôi là WEBB. Thì cái chuẩn này chuẩn mới của Google. Thì cái chuẩn ảnh này thì nó có tối ưu đó là về cái tốc độ tải trang nó rất là nhanh, nó nhẹ hơn cái ảnh JPEG của chúng ta rất là nhiều. Nhưng mà cái trình này thì nó là không nhận cái ảnh này. Thì bây giờ cũng có một cái cách xử lý như sau. Chúng ta sẽ lên mạng, chúng ta sẽ vô cái trang đó là chuyển đuôi JPEG sang gì đó, nó quy là đuôi WEBB sang JPEG là cái JPEG ảnh thông thường của chúng ta đó.
thì nó sẽ có rất là nhiều trang miễn phí nè. Đó, chúng ta vô đại một trang nào đi. Đó, chúng ta sẽ chọn tập tin, chúng ta bỏ vô, rồi chúng ta nhấn chuyển đổi thì nó chuyển đổi nó cũng rất là nhanh. Đó, sau khi nó chuyển đổi xong thì chúng ta chỉ có tải về thôi. Đó, tải về nè. Rồi chúng ta tải về, chúng ta cũng chứa vô cái trong thư mục đó luôn ha. Rồi chúng ta save. Thì chúng ta thấy nè, hai cái ảnh thực tế như nhau luôn đúng không? Ảnh này cũng giống hình như bên này luôn, nhưng mà nó chỉ khác cái phần mở rộng thôi. JPG, phần này là WEBB. Cái ảnh này là chúng ta xem thử cái dung lượng nó đi. Cái thằng này là nó là 13,8 kg, còn thằng này thì 42 kg. Các bạn thấy không? Thì rõ ràng là cái thằng WEBB nó nhẹ hơn rất là nhiều, cho nên là những cái trang web mà nó quan trọng về tốc độ tải trang á, tại vì Google sẽ đánh giá cái tốc độ tải trang nó rất là quan trọng. Một trang web mà người ta tính theo cái trải nghiệm người dùng á, vô cái trang mà người ta phải chờ lâu, mỗi lần xuống là phải lót cái hình nó lâu quá thì Google nó đánh giá cái điểm SEO của cái trang nó không tốt. Cho nên cái trang web mà tải trang mà nó càng nhanh á, thì đương nhiên chúng ta sẽ càng có lợi, cái điểm SEO của chúng ta nó sẽ tốt hơn. Đó. Thì tạm thời thì mình đang để cái hình này đi ha. Đó, mình đang nói là cái cách chuyển đuôi, rồi mình xài cái đuôi này, rồi chúng ta xài nha. Rồi chúng ta chọn tập tin lên nè. Đó, thì lúc này chúng ta vô đây chúng ta sẽ thấy nè, đó là cái hình này chúng ta đã chuyển rồi nè. Đó, muốn cho nó hiển thị cái hình này lên thì chúng ta sẽ nhấn, chúng ta sẽ vô phần thư mục nha. Để có nhiều cái máy tính đó là nó mặc định là nó ẩn cái phần mở rộng, cho nên chúng ta sẽ không thấy, chúng ta không thấy được cái phần đuôi mở rộng của nó. Thì chúng ta sẽ vô phần view, chúng ta vô phần option này, chúng ta nhấn vào cái, rồi chúng ta tiếp tục vô view, chúng ta vô phần mà hit extension for now face style. Và khi chúng ta nhấn ẩn thì phần mở rộng nó tự động nó mất. Bạn thấy không? Mình không biết nó thuộc cái đuôi nào, cho nên chúng ta phải bỏ cái này ra, chúng ta apply, chúng ta ok. Đó, thì chúng ta phải bỏ ra nha, nhầm nha, chúng ta bỏ ra nha, rồi chúng ta apply, chúng ta ok. Thì lúc này nè chúng ta mới thấy được phần mở rộng. Đó, để chúng ta dễ xử lý hơn. Chứ bây giờ nếu mà giả sử như nó còn phần mở rộng mà chúng ta chuyển đuôi, chúng ta chả biết là chuyển đuôi cái nào luôn, cái nào nó cũng giống nhau hết mà. Đó, rồi chúng ta bỏ cái hình này lên, rồi chúng ta đặt làm ảnh đại diện, rồi chúng ta đừng tấm rồi. Rồi tấm này chúng ta sẽ xóa luôn, rồi chúng ta sẽ cho nó một cái tấm vô. Tấm nãy mới tải nè, cho vô luôn, rồi chúng ta nhấn vô này, chúng ta nhấn chèn vào. Trong này thì cái trình soạn thảo nó sẽ giống như Word nha. Ví dụ chúng ta muốn cho nó ở kênh trái, kênh giữa, kênh phải hay gì đó thì nó cũng rất là đơn giản, nó cũng giống như Word thôi. Rồi chúng ta có thể là chỉnh sửa, ví dụ như đánh tiêu đề đầu dòng hay này kia, chữ đậm chữ nghiêng thì nó cũng vậy thôi, giống như Word cho thôi chứ không có gì. Cái này nó cũng dễ. Rồi tiếp tục tới cái hình này. Cái hình này là coi như mình chấp nhận mình xài của cái trang web này luôn nha, mình không đổi nha, để các bạn thấy được cái sự khác nhau giữa mà đổi với là có nên đổi hay không, hoặc là đổi để làm cái gì. Ví dụ đi, rồi cái này là của mình nè, tấm này của mình tải gì mình sửa đuôi nè, tấm này còn là của mình luôn nè. Đó, để chúng ta nhấn đăng. Khi mà chúng ta nhấn đăng thì chúng ta sẽ nhấn vô phần bên đó. Chúng ta vô lại cái trang web của chúng ta đi cho nó dễ. Chúng ta vô xem trang lại, rồi lúc này chúng ta sẽ vô là tin tức đúng không? Tin tức, lúc này bài viết nó lọt lên các bạn thấy không? Mà đúng y có một bài à, tại vì mình mới viết có một bài thì nó hiện lên cái. Rồi tin tức, công nghệ nè, có luôn, công nghệ nó không ra luôn, đúng không? Vô tư vấn lại chắc cũng là không có này. Rồi chúng ta vô công nghệ nè, rồi chúng ta vô điện thoại nè, chắc cú là không có nè. Vẫn có chứ, nãy mình cho nó vô về điện thoại mà. Rồi chúng ta vô internet nè,
internet là không có, tại vì nó chưa nằm trong danh mục internet. Rồi vậy chúng ta có đúng không? Rồi là chúng ta được một bài viết trong cái mục đó là điện thoại, công nghệ, tin tức. Rồi tương tự này, rồi cái giữa khác nhau, và giờ chúng ta muốn đọc bài viết này thì chúng ta sẽ nhấn là continue thôi. Khi chúng ta đọc bài viết này nè, chúng ta sẽ thấy nè, khi chúng ta rê chuột vào cái hình này nè, đó thì chúng ta sẽ thấy cái đường dẫn nằm ở dưới nè. Các bạn để ý nha, để ý lại nha. Khi mình rê đường đó, các bạn thấy không, cái đường dẫn của nó là, mình phóng lớn này bạn dễ nhìn nha. Này, đây. Đó, cái đường dẫn nó nằm ở dưới nè. Thấy không? Đường dẫn nó phải đúng của mình thì nó mới là của mình. Ví dụ như trên này đi, đường nhỏ lại đi. Rồi thằng này là đường dẫn là HTTP Shopee Pro, đúng của mình nè. Đường dẫn này sao? Cũng vậy, Shopee Pro. Nhưng mà xuống cái hình này thì sao? Nó không hiện gì luôn. Đọc cho thấy không? Đó, chúng ta có chuột phải nè, chúng ta mở cái hình này trong một tab mới nè, rồi chúng ta sẽ biết. Chúng ta không? Nó sẽ là cái trang là Genka Media VN, là cái hình mà chúng ta copy từ cái trang mà hồi nãy mình copy đó, từ cái trang này nè. Thấy không? Thì mình làm vậy đâu có tốt gì đâu, đâu có lợi cho mình đâu, thấy không? Cho nên chúng ta phải tải về, rồi sau đó rồi chúng ta mới up ngược lại lên với chúng ta, thì nó mới có lợi cho chúng ta hơn. Đó, cho nên thì những cái hình này là đa số là nằm ở bên đâu hết nè. Nó thấy không? Genka không? Này cũng vậy. Bởi vậy mình sale dùm cho bạn Genka luôn. Rồi. Nhưng mà nói với các bạn phải tôn trọng quyền tác giả nha. Nó nói với cũng mày công người ta viết ra bài viết người ta cũng cực lắm á. Nhưng mình cũng đăng bài viết bài, mình cũng suy nghĩ nhiều khi có khi 2-3 ngày mới ra được bài các bạn. Ngồi nghiên cứu về nội dung rồi từ khóa rồi tất cả các kiểu mới ra được một bài, chứ đâu phải là copy mà paste đâu. Copy paste thì nó lẹ rồi. Bởi này mình cũng hiểu những người mà người ta viết bài mà người ta bỏ tâm bỏ sức ra, cho nên mình phải tôn trọng họ. Đây là mình chỉ hướng dẫn về cách đăng bài và những cái cách mà quản lý cái website mình cho nó tốt thôi. Rồi. Coi như là mình xong cái vấn đề đăng bài đúng không? Đăng bài vô một cái danh mục rồi. Rồi đăng bài này nằm trong công nghệ, nằm trong tin tức, nằm trong điện thoại. Đó, các bạn thấy tại sao mà mình làm danh mục nó dài như vậy, nó sâu vậy? Để làm gì? Để khi người dùng người ta search từ công nghệ thì bạn cũng có cái lợi. Search tin tức cũng dính, search điện thoại cũng dính. Thì bạn đã viết bài về điện thoại mà, thì những cái thẻ trên này nè nó rất là có lợi cho chúng ta ở trong vấn đề SEO. Rồi bên cạnh đó là cái tag nữa. Mình có nói cái tag đó các bạn nhớ. Cái tag nãy mình chưa cho hiện tag ra ta. Cái tag đây, đây cái tag đây. Đó, đây là những cái tag nè. Phát hiện iPhone nè, này nọ. Đó, thì nó sẽ có lợi cho chúng mình, cho mình SEO về sau. Đó. Chúng ta quay lại tin tức lại nha. Đó. Đó, vậy coi như là cái phần vấn đề mà viết bài mà tin tức là chúng ta đã viết xong. Tương tự vậy chúng ta sẽ viết cho những cái mục khác: internet, điện thoại, blog, chia sẻ kinh nghiệm, tư vấn, mua máy lạnh, ví dụ vậy. Chúng ta sẽ viết ra. Ví dụ như hồi nãy là điện thoại rồi đúng không? Vậy chúng ta làm tiếp một cái internet nữa đi. Rồi, để vô internet ha. Internet ví dụ như cái vụ mà nổi tiếng đi thì logo vuông tròn đây. Đó, rồi chúng ta cũng tương tự vậy, chúng ta sẽ copy. Quanh nhầm các bạn. Trượt vé lại nha. Chúng ta vô lại viết bài mới nha.
Rồi chúng ta chọn tiêu đề, ta paste vô. Rồi chúng ta sẽ xuống, chúng ta copy cái phần nội dung. Rồi chúng ta xem phần nội dung vô. Nhớ là những cái hình này chúng ta phải tải về hết. Tải về hết, chúng ta tự up lên bằng cách thêm media. Rồi chúng ta nhấn vô tải file, ta chọn tập tin. Rồi chúng ta chọn cái file mà chúng ta đã đổi ở máy chúng ta đó. Nếu như mà cái tập tin đó nó đuôi VW EB đó thì chúng ta đổi qua JPEG. Rồi vậy thôi, đó mình nhắc lại. Rồi để cho nó nhanh cũng như tiết kiệm thời gian thì mình sẽ không nói lại vấn đề đó nữa. Rồi có những cái vấn đề nào mà liên quan đến vấn đề up bài á, mà có quan trọng thì mình sẽ nhắc. Ví dụ như là cái vấn đề này nè, cái này gọi là liên kết ngoài. Ví dụ khi cái bài này các bạn đăng nha, để mình đăng cái bài này đi cho các bạn dễ hiểu hơn. Tại mình nói mình không làm thì các bạn khó hiểu. Mình đăng xong mình nói rồi bắt đầu mình giải thích cái điều đó thì chắc nó dễ hiểu hơn. Rồi chúng ta đăng nha. Quên chưa chọn. Các bạn thấy không? Chúng ta chưa chọn danh mục là mặc định nó sẽ chọn vô cái danh mục là không biết danh mục gì. Cái chữ này thì chúng ta chọn lại cho nó là tin tức công nghệ internet, rồi đúng không? Rồi chúng ta nhấn cập nhật. Rồi chúng ta sẽ thêm cho nó một vài cái từ khóa nữa. Ví dụ như là cái thẻ đó, cho cái thẻ là logo siêu đỉnh, giá siêu chát, ví dụ vậy đi. Ý là mình làm cho vui thôi, chứ thật ra đó không phải là ý đồ mình SEO, không? Ví dụ như là logo bo tròn, giá chắc quá, ví dụ vậy đi. Rồi chúng ta cứ thêm vô, rồi chúng ta đặt cho ảnh đại diện cho nó. Ảnh đại diện thì chắc cú chúng ta phải tải về rồi, còn không thì chúng ta là trong này nó không có ai ha. Ok này, tải về đi cho chắc. Rồi chúng ta xem hình này đẹp chúng ta tải về, ví dụ như hình nào không lấy được ha. Rồi chúng ta nhấn vô mở hình này. Hình này nhỏ xíu thôi kệ, nó lấy cái hình ở trong cũng được. Bo tròn, ví dụ hình này đi. Rồi chúng ta save về, các bạn thấy không, nó toàn là cái đuôi VW EB không ha. Thì bắt buộc chúng ta phải chuyển đuôi thôi. Bây giờ mình không nói nữa, mình làm nhanh nha để tiết kiệm thời gian cho mấy bạn. Cái này là chúng ta phải cho nó vô, chúng ta lưu lại nha, chúng ta cắt nó, chúng ta chuyển vô cái thư mục thứ hai, chúng ta chọn 02, chúng ta nhập ra là cái tiêu đề hồi nãy chúng ta lấy bên kia. Tiêu đề bên kia là tạm thời các bạn cứ vô đây đỡ đi nha, các bạn đậu tên sau nha. Chọn hình người ta, chọn hình để đậu cho nó cái đó. Rồi convert nữa nha. Bên này chúng ta sẽ chuyển qua là CSS đi, chúng ta convert. Thì cái bước đầu tiên nó sẽ up lên, nó up lên. Bước này là bước convert nè. Xong rồi đó. Rồi chúng ta download cái gì. Rồi chúng ta sẽ bỏ trong cái thư mục số 2. Rồi chúng ta lưu vô đi, tạm thời chúng ta lưu đó đi. Rồi chúng ta sẽ đặt tên lại cho nó đúng cái ý đồ của chúng ta. Ví dụ như nó dài quá, chúng ta lưu tên thư mục, chúng ta tránh lưu quá dài nha. Microsoft nó tính rồi, tức là chúng ta chỉ được lưu bao nhiêu ký tự thôi. Thì mấy cái đó thì vấn đề về kiến thức máy tính thì mình cũng không nói ở đây. Các bạn cứ rồi các bạn vô đây nè, các bạn đặt
tên file cho nó. Và khi lưu tên file là các bạn không nên để có dấu nha. Cái đó là cái bắt buộc luôn. Nếu tốt nhất các bạn nên để cái dấu gạch ở giữa thì nó càng ngon hơn nữa. Tại khi làm web thì cái đường dẫn, nếu mà giả sử như chúng ta mà mặc định chúng ta tạo thư mục ở trong cái hosting của chúng ta cũng vậy. Chúng ta nếu mà chúng ta để mà như nó để tiện nhất thì các bạn nhấn cửa sổ R nè, bạn nhấn Notepad nè, bạn bắt của đây nè, các bạn sửa lại nội dung xong bạn dán qua bên kia thì nó hay hơn. Hoặc là bạn đánh lại luôn đi, nhiều khi đánh lại nhiều nhanh hơn. Nghe thiết kế nhiều tỷ đồng như vậy đi. Rồi cái này là do hồi xưa là mình khi mà học công nghệ thông tin á thì bị dính cái vụ là cái file mà cái ổ cứng nó bị bét hay nó bị những vấn đề mà chúng ta cần phải khôi phục á, thì những cái ký tự mà dấu sao á, khi các bạn mà phục hồi dữ liệu á thì trong đó thì tất cả những cái ký tự mà có dấu nó tự động đánh dấu chấm hỏi. Và khi nó chấm hỏi rồi thì cái trình mà khôi phục dữ liệu nó sẽ không biết được rằng là cái tấm ảnh này nó nằm ở đường dẫn nào. Thường đường dẫn nè, dự án website nó nằm trong màn này đúng không, thì nó không thể biết được tại đường dẫn lúc này nó bị lỗi rồi. Hoặc là cái từ bạn quá dài đi, quá dài thì nó tự động phía sau đó nó sẽ chuyển qua thành một dấu chấm hỏi thôi đó, nên nó rất là nguy hiểm. Bởi vì khi mà làm web hay gì đó thì thường người ta đặt tên là phải theo quy ước như vậy đó. Không có dấu và chữ phải liền kề nhau, chứ không chữ không được cách nha, cách ra như thế này cũng không được này. Nó cách nhiều quá thì nó cũng sẽ không tốt. Còn nói về vấn đề đó thì nó bị lạc đề, tại nó có nhiều mỗi đụng tới cái này công nghệ tin hay nhiều vấn đề muốn nói đó. Rồi các bạn đặt tên này luôn đi ha. Rồi chúng ta cũng sẽ quay lại cái bài đăng hồi nãy chúng ta. Rồi chúng ta tải lên và chúng ta cũng vô thư mục thứ hai đúng không? Mục thứ hai đây, rồi chúng ta chọn nó, rồi chúng ta đặt làm ảnh đại diện. Khi nào chúng ta thấy ảnh đại diện nằm đây là được. Rồi ở trong quá trình đăng thì chúng ta nói thêm một vấn đề đăng thì chúng ta thường chúng ta sẽ xem cái trạng thái nè, dù đã xuất bản hay chưa xuất bản vậy nè, thì chúng ta có thể là chờ duyệt hoặc là bản nháp. Ví dụ như trang web chúng ta có 3-4 người viết đi thì thường là bài viết nó sẽ không được xuất bản liền và nó sẽ nằm ở trạng thái là ví dụ như bạn muốn ngày mai viết tiếp thì bạn để là nháp đúng không, bạn nhấn cập nhật thì nó chỉ là bản nháp thôi, và ngày mai các bạn tiếp tục là bạn sẽ bạn viết quá trời nội dung ở đây đúng không. Rồi tiếp tục các bạn sẽ bằng cái là xong rồi gì, bạn nhấn ok là lúc này các bạn đang nằm trong trạng thái là chờ duyệt. Thì lúc này là cái người mà admin lớn nhất ấy, người mà quản trị cao nhất của trang web ấy, thì người ta sẽ vô người ta xem, người ta đọc lại nội dung, người ta coi từ khóa bạn chèn có đúng hay không, nội dung bạn viết hồi nãy giờ có chuẩn hay chưa, hình ảnh bạn chèn link có đúng là link gốc của website mình hay chưa, link gốc ở đây, rồi có nhồi nhét chìa khóa nhiều quá hay không. Nói chung đó là những kiến thức về SEO. Thì nếu mà bạn đã hội tụ tất cả những yếu tố, có copy nhiều quá hay không, tỷ lệ trùng lặp có nhiều lắm hay không, thì lúc này người ta sẽ cho bạn là xuất bản. Thì lúc đó thì người ta sẽ cập nhật thì lúc này bài viết lúc đó nó sẽ mới được công khai trên web. Còn nếu bạn là chủ web luôn, bạn tự quyết định cái chuyện đó luôn thì bạn vừa làm xong luôn thì bạn xuất bản luôn ok luôn. Hoặc là có thể chờ ngày, chờ ngày thì các bạn để là ngày bao nhiêu hoặc là đặt lịch cho nó ngày bao nhiêu mình sẽ xuất bản nó chẳng hạn. Đó thì tất cả các bạn được, tất cả những vấn đề đó các bạn đều có thể giải quyết được hết. Mình chủ mà, muốn đăng giờ nào đăng chứ. Rồi khi mà nhấn cập nhật là coi như bài viết nó đã được đăng rồi đó, tại vì cái trạng thái ở đây là đã xuất bản rồi. Đó, trạng thái đã xuất bản rồi. Rồi thấy không? Rồi bài viết đã được đăng rồi đó. Thì chúng ta sẽ vô phần tin tức nè, chúng ta vô điện thoại thử nha, thì chắc cũng sẽ không có nè, thì nó đâu có nằm trong danh mục điện thoại đâu đúng không.
nhưng mà chúng ta vô internet thì nó lại có, nó thuộc vấn đề về internet. Rồi chúng ta vô chúng ta đọc đó, ok vậy thôi đó. Đó là chúng ta cũng xong cái vấn đề là đăng cái bài viết. Rồi chúng ta cũng tạo được cái danh mục rồi, đúng không? Chúng ta cũng hiểu được là danh mục con là gì và danh mục cha là gì, và cái quy tắc đặt danh mục như thế nào cho nó hợp lý, đặt sao cho nó đúng, thì chúng ta cũng đã hiểu rồi. Rồi cái vấn đề chúng ta bây giờ còn lại là chúng ta sẽ nghiên cứu danh mục là cái đầu tiên. Sau đó chúng ta sẽ liệt kê những cái từ khóa chúng ta cần SEO, và chúng ta tiến hành viết bài trên những cái từ khóa đó để mà chúng ta áp vào những cái danh mục chúng ta cần thiết để show ra cho người dùng có thể xem. Rồi vậy cái chúng ta sẽ xong cái phần mà đăng bài viết, và tiếp theo chúng ta sẽ đi đến nãy mình có nói gì ta, nếu như trong quá trình đăng bài viết nó có những cái gì liên quan, đúng không, mình sẽ nói luôn. Liên quan ví dụ với cái hình nè, là nó phải là hình của mình, các bạn thấy không, như nãy mình có nói đó, shop pro vậy đó, nó phải là shop pro nè, đường dẫn nó phải là như vậy mới đúng nè. Chứ chúng ta không thể nào mà đăng cái bài viết mà chúng ta copy nguyên si hình ta lấy nguyên luôn là không được. Cái đó là cái mình lưu ý nha. Rồi với lại cái thứ hai là cái liên kết ngoài đó, nãy mình kêu là làm một cái video mình sẽ đăng luôn cho các bạn xem, các bạn hiểu liên kết ngoài là cái gì. Đó, liên kết ngoài các bạn nhắn tự nhiên nó nhảy qua đây liền ha. Đó, game ca liền, trong khi đang ở nhà mình, đúng không, nhà mình ở đây, nhắc cái bụp cái nhảy qua nhà nó liền, đó là không được. Cho nên là chúng ta không được nhồi nhét cái liên kết ngoài quá nhiều, chỉ cho ra ngoài những cái trang nào mà thực sự uy tín, ví dụ như wiki hay những cái trang lớn á, thì ok chúng ta có thể cho liên kết ngoài ra ngoài được. Đó, đây cũng là liên kết ngoài nè, ta nhắn nó ra ngoài này ha. Đó. Cho nên là Google không có đánh giá tốt mấy cái vấn đề mà liên kết ngoài nha các bạn. Tại vì khi mà các bạn viết một bài viết đi, thì bạn làm sao như người dùng người ta đọc bài này, người ta khoái quá, người ta lại đọc tiếp bài khác, người ta phải ở trong cái vòng lẳng quẩn ở trong cái trang web của bạn á, thì bạn mới thành công. Chứ tôi nghĩ sao các bạn mới đăng ở đây, các bạn mới viết bài viết tới đây đi, cái thằng này nó viết cái câu lý quá, cái người ta nhảy qua bên kia tiêu, người ta ra bên này người ta đi mất tiêu, người ta đâu cũng quay lại người ta quấy bẩn nữa đâu, thấy không? Đó, thì mình mất đi lượng khán giả rất là lớn. Cho nên là tốt nhất là chúng ta không nên để liên kết ngoài. Đó, thì trong cái phần mà đăng bài lại nè, đó chúng ta sẽ gặp những trường hợp mà những cái liên kết nó sẽ có màu xanh, hoặc là khi chúng ta nhấn chuột vào á, đó, chúng ta nhấn chuột vào thì chúng ta sẽ thấy nó là nó sẽ có cái đường ở dưới này, các bạn thấy không? Đó, là tức nghĩa là chúng ta hiểu nó là một cái liên kết và nó có dấu bằng bàn tay, nó có hình bàn tay nè. Đó, thì nó được hiểu là liên kết ngoài. Như cái này chúng ta nhấn nó đâu có bàn tay đâu, nó chỉ dấu chỉnh sửa, nhưng mà cái thằng này nhấn là nó xuống là nó có dấu bàn tay. Đó. Thì trong trường hợp này chúng ta phải xóa liên kết ngoài, ta bao đen hết, ta bao đen hết 2-3 thằng luôn nha. Rồi chúng ta sẽ nhấn vô cái phần mà cái dấu liên kết này này. Đó, chúng ta nhấn vào đây. Đó, mình nhấn vô. Đó, nó ăn rồi đó. Đó, bây giờ các bạn thấy không, đặt vô nó đâu có dấu bàn tay nữa đâu, thấy không? Đó. Rồi tương tự như vậy thì chúng ta sẽ thêm những cái nào mà nó có cái liên kết nè. Đó, như thằng này có liên kết nè, chúng ta phải bao đen, chúng ta xóa, chúng ta bỏ liên kết đi. Đó. Rồi này, chúng ta bao nha, rồi chúng ta bỏ, hoặc là chúng ta nhấn vào cạo mà luôn đi cho nó nhanh, mở liên kết cái gì xóa luôn đi, rồi cập nhật là hết liền luôn ha, cách đó nhanh nhất. Bởi vậy giờ trong quá trình mà chúng ta tìm như thế này, chúng ta soi chúng ta còn có liên kết hay không thì nó cũng khá là cực các bạn. Cho nên là chúng ta phải bao đen, chúng ta nhấn vào trên A nha. Đó, chúng ta nhấn vào trên A nha. Rồi chúng ta vô những cái phần mà thêm chỉnh sửa đường dẫn.
Chúng ta nhấn vô nó một cái, tự động nó tạo liên kết đúng không? Chúng ta nhấn lại lần nữa. Chúng ta nhấn vô đây. Chúng ta thấy trong này không có chữ nào, ở đây cũng không được nhấn nha. Rồi ok. Vậy là được. Đó, tất cả những cái đường dẫn này nó sẽ bị xóa hết. Để làm lại nha. Cho thằng này có liên kết đi nha. Cho liên kết luôn đi. Rồi. Ví dụ đi, tạo đại và liên kết đi. Rồi chúng ta sẽ có là cái màu xanh xanh này, chúng ta biết liên kết đúng không? Ta nhấn con trường A. Chúng ta nhấn vô thêm đường dẫn. Được chưa? Chúng ta không nhập bất cứ cái gì luôn, chúng ta nhấn áp dụng. Chúng ta nhấn ra ngoài. Đó, tất cả đường dẫn nó đều bị mất hết, các bạn thấy không? Rất là nhanh. Chỉ có cách đó thì chúng ta làm nó không có bị sót. Rồi sau khi chúng ta làm xong, chúng ta sẽ nhấn cập nhật thẻ, chúng ta chọn rồi, ảnh diện chọn rồi, xong. Đó là những cái lưu ý mà hồi nãy mình muốn nói các bạn là quá trình mình hướng dẫn nó, nếu mà nó có gặp những cái vấn đề nào mà cần lưu ý lưu tâm thì mình sẽ nói. Rồi tiếp theo thì chúng ta xong mục này rồi nha, chuyên mục nè, đúng không? Chuyên mục viết bài mới, tất cả bài viết bài như thế nào chúng ta cũng đã biết rồi. Bây giờ chúng ta sẽ xuống cái phần đó là phần trang. Hồi nãy mình nhầm một tí, mình xin lỗi, mình nhầm đi. Tức là cái trang á, nó là thuộc tính lớn nhất. Ví dụ như này, tài khoản một mình nó là một cái trang nó chứa rất nhiều trang con. Ví dụ như tin tức, công nghệ ở đây nó là một cái danh mục, nó khác nha. Còn cái trang á, nó sẽ khác cái phần danh mục. Để hiểu rõ hơn chúng ta sẽ có cái hình như thế này. Mình mở hình các bạn dễ hiểu. Để đâu thôi. Xây dựng. Chúng ta phải hiểu cái cấu trúc website thì chúng ta sẽ làm chúng ta nó sẽ dễ hơn. Để chấp lên nó sáng tí. Đây chúng ta xem này. Ví dụ như chúng ta sẽ có một trang chủ, trong trang chủ chúng ta sẽ có trang giới thiệu. Thì cái giới thiệu này là một mình nó có thể là nếu như chúng ta nó có cái cấp dưới, ví dụ như giới thiệu về nội bộ công ty, giới thiệu về mô hình hoạt động này kia vân vân, thì những cái đó nó sẽ là con của thằng giới thiệu, và cái giới thiệu này được gọi là cái trang nha các bạn. Giống như cái sản phẩm hay gì giống như cái shop á, nó cũng là một như shop thì nó lại khác nha. Shop thì nó cũng cái chức năng vai trò nó giống như thằng trang, nhưng mà thực tế nó không phải là cái trang. Chúng ta sẽ tạo cho nó một cái đường dẫn là cửa hàng hoặc là cái shop, và trong cái cửa hàng đó nó sẽ có rất nhiều những cái danh mục sản phẩm, đúng không? Danh mục này mình ghi sai với cái này DV là không đúng nha. Danh mục là DV, danh mục sản phẩm. Thì trong cái danh mục sản phẩm á, ví dụ danh mục sản phẩm về TV, thì trong danh mục sản phẩm TV này nó sẽ có rất nhiều cái TV. Tới cái TV này người ta gọi là đã chi tiết của cái sản phẩm này, chi tiết sản phẩm 2, chi tiết sản phẩm N của cái dịch vụ, của cái danh mục sản phẩm 1. Tương tự danh mục sản phẩm 2 nó cũng có chi tiết của những cái danh mục sản phẩm 2, dịch vụ cũng vậy đó, tin tức cũng vậy. Giới thiệu thì tùy công ty, có công ty người ta chỉ có một bài giới thiệu thôi. Ví dụ như trang chủ vô giới thiệu công ty gì đó chúng tôi bao nhiêu năm kinh nghiệm gì đó rồi xong, thì nó sẽ không có cái nhánh này đó. Còn liên hệ thì thường chỉ có một mình nó tới một trang thôi đó. Thì qua cái này là chúng ta hiểu được cái cấu trúc của website để chúng ta bố trí cho nó đúng. Rồi chúng ta quay lại thì cái bài này thì chúng ta sẽ thấy nè, cái shop nó cũng được hiểu như một cái trang, nhưng thực tế nó không phải là cái trang. Nhưng mà
tùy vào cái template nha các bạn. Cái template này đó thì cái shop này sẽ được tạo tự động. Còn nếu mà chúng ta tạo cho nó một cái trang shop, chúng ta đưa danh mục sản phẩm vô từng một rõ ràng, chúng ta đưa vô. Chúng ta đưa đầu tiên là EV, sau đó tủ lạnh ví dụ đi, tới cái này cái kia, thì lúc này nó được hiểu là cái trang. Còn nếu mà nó được lót ra một cái tự động như thế này thì thực tế nó cũng là một cái trang đó, nhưng mà cái trang ảo, cái trang thiệt á, ý mình nói trang ảo, cái trang thiệt á. Rồi block cũng vậy nè, đó. Nhấn block nó ra quá trời bài luôn, đúng không? Thật ra mấy bài này nó đang nằm ở trên tin tức mà tự nhiên sao ổng lại nhảy ở bên block. Tại vì WordPress nó tính là tất cả những bài viết đều nằm trong blog, tất cả những sản phẩm là đều nằm trong shop. Cho nên là cái blog này chúng ta sẽ phải quyết định cho nó, chúng ta phải tạo riêng cho nó một cái trang blog, rồi chúng ta sẽ đưa vô. Blog này chỉ được hiển thị là chia sẻ kinh nghiệm thôi, ngoài chia sẻ kinh nghiệm ra nó không được ăn cái gì nữa. Thì lúc đó là cái người design phải tính cho các bạn để làm sao cho nó ra cho nó hợp lý, chứ không thể nào mà vô blog nhắn rồi ra tùm lum, rồi bên này cũng là ra tùm lum, vậy thì nó bị tầm bậy, nó bị trật đi. Cho nên chúng ta phải hiểu là cái bài viết là gì, cái trang nó là cái gì. Đó, vậy coi như chúng ta xong về cái vấn đề nhận biết giữa trang và bài viết. Thì trong trang, ví dụ như chúng ta sẽ tạo cho nó một cái trang như hồi nãy mình đang nói, cái trang này là cái trang blog, đúng không? Thì chúng ta sẽ tạo một trang là trang blog đi, để chúng ta add cái đường dẫn blog vô đó luôn. Blog thì nó mới đúng. Trang blog thì trong blog thì chúng ta sẽ có nội dung blog, đúng không? Nội dung trang blog. Trong trang nội dung blog này thì chúng ta muốn đưa cho nó ra cái gì? Ví dụ chúng ta đưa ra là sản phẩm, hoặc là chúng ta đưa ra là những cái vấn đề liên quan tới là chia sẻ kinh nghiệm thôi. Ví dụ vậy đi, nội dung blog thì sẽ có là chia sẻ kinh nghiệm. Ví dụ vậy đây ha. Rồi chúng ta sẽ cho đường dẫn nó lại, tại vì đường dẫn chúng ta không thể nào mà chỉnh sửa nó là đường dẫn blog không được. Như vậy nó không ăn, bảo đảm với các bạn nó sẽ không ăn, nó sẽ ăn số 2 liền à. Tại sao? Tại vì ở đây chúng ta đã ăn cho nó rồi, chúng ta ăn một cái số ở đây rồi. Đường dẫn của một trang nó là duy nhất, chúng ta không thể nào cho nó thêm một cái đường dẫn khác tự vậy được. Thì blog 2 cũng được, kệ mà thích blog 2 cho blog 2 luôn. Chúng ta cũng sẽ, đối với bài này thì đối với cái trang thì chúng ta không cần thiết phải ảnh đại diện. Rồi mấy cái này cứ để mặc định đi, nó không quan trọng đâu. Thì chúng ta cứ đăng nó đi. Rồi chúng ta xem thử nha, xem thử cái trang blog 2 này là gì. Nội dung chia sẻ kinh nghiệm, đúng rồi đó, nó là trang blog 2, ok chưa? Rồi bắt đầu giờ chúng ta sẽ chọn add cái blog này lên, blog này lên cái blog này là đúng nè, đúng không? Khi nhắc blog nó phải ra cái trang này mới đúng nè, đúng không? Chứ nó không thể nào lót ra nội dung này. Thì giờ bắt đầu chúng ta sẽ đưa nó ra. Nếu đưa ra thì chúng ta sẽ chỉ cần chỉnh sửa lại cái menu thôi. Chỉnh sửa menu thì chúng ta quay lại cái phần trước, chúng ta vô giao diện, chúng ta vô menu. Rồi tương tự chúng ta sẽ vô cái phần mà trang, đúng không? Trang. Trong này chắc cú chúng ta tìm không ra, thì trong này là nó chỉ là cái danh mục thôi. Liên kết tự tạo. Ok, chúng ta làm liên kết tự tạo cũng được. Hoặc là chúng ta sẽ làm cái tự tạo để cho nó nhanh. Rồi, trang đây này, có trang này. Đó. Hồi nãy là chúng ta có một trang bày viết, trang cửa hàng, blog, đúng không? Chúng ta thêm nè, không biết cái blog nào này chứ. Cô thử nha, blog trang bày viết, blog trang bày viết, để mình thêm xuống 2 cái luôn. Rồi chúng ta sẽ xem. Blog trang bài viết, blog trang bài viết là của bài viết nó lót ra, là blog trong bài viết là blog này nè các bạn. Blog trang bài viết là blog này. Còn blog trang á, là nó là blog này, đúng không? Đây, chúng ta sẽ cho 2 thằng ra luôn cho các bạn thấy nè. Đó, blog trang bài viết này đó,
cái này là cái cũ nãy chúng ta đưa ra nè, đó là block trang bài viết này, là cái này nè, đúng không, là block trang bài viết. Vậy thì chúng ta biết rồi thì chúng ta bỏ luôn, trang bài viết chúng ta xóa bỏ nè. Tương tự block trang bài viết này chúng ta sẽ bỏ luôn nè, chúng ta chỉ muốn đưa ra là block block này thôi ha. Rồi tương tự sau block thì sẽ có chia sẻ kinh nghiệm, ok chưa, đúng ý đồ của chúng ta đúng không. Rồi mình lưu. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ vô lại block này, các bạn nhớ nha. Chúng ta phải refresh cái trang này lại nha. Rồi chúng ta nhấn block, nó hiện ra nè, đây là nội dung trang block chia sẻ kinh nghiệm, đúng ý đồ của chúng ta. Vậy là chúng ta làm đúng, đúng không. Tương tự như vậy cái phần trang này nè, ví dụ chúng ta muốn người ta vô block xong người ta vô cái block, ta vô trang block xong, đúng không, người ta vô, người ta thấy được trong block nó có chia sẻ kinh nghiệm, người ta nhắn chia sẻ kinh nghiệm thì nó mở tới cái bài viết đó là chia sẻ kinh nghiệm. Ví dụ vậy đi, trong chia sẻ kinh nghiệm thì chúng ta sẽ nhấn vô chia sẻ kinh nghiệm nè, để chúng ta xem đường dẫn của nó nè. Đây là cái đường dẫn của nó nè các bạn, chưa. Chúng ta chuột phải chúng ta copy nó. Rồi sau khi chúng ta copy xong chúng ta quay lại đây, chúng ta tạo một cái liên kết. Đây liên kết này, chúng ta tạo liên kết, chúng ta nhập đúng cái đường dẫn nó vào. Chúng ta nhấn áp dụng. Rồi trong phần chỉnh sửa này chúng ta sẽ có thêm một số, chúng ta nhấn lại ở đây. Chúng ta muốn cho nó mở lên một trang mới thì chúng ta chọn đây, còn chúng ta muốn mà nó nằm luôn ở trong cái trang web đó thì chúng ta sẽ bỏ này ra. Ví dụ mình muốn mở thêm một trang mới đi, rồi chúng ta nhấn cập nhật. Tương tự em ta refresh lại cái trang này ha, để vô trang chủ đi. Rồi chúng ta vô block, chúng ta vô block nè, chúng ta lúc này chúng ta sẽ thấy có một liên kết. Chúng ta thấy không, khi chúng ta để bình thường thì nó không có cái liên kết nè, nhấn hoài nó không ăn nè, nhưng khi có liên kết chúng ta đặt vô, chúng ta có dấu bàn tay, chúng ta nhấn nó nè, thì lúc này nó sẽ mở ra một cái cửa sổ mới, cửa sổ ban đầu nè, ra một cửa sổ mới nè. Cửa sổ mới này thì nói về những vấn đề chia sẻ kinh nghiệm, nhưng mà chia sẻ kinh nghiệm chúng ta chưa viết bài nào, cho nên là nó hiện tại cái danh mục này nó sẽ trống. Cho nên là cái vấn đề là chúng ta phải viết thật là nhiều bài ở trong đây, chúng ta áp vô trong cái danh mục của chúng ta sao cho nó đầy đủ nhất là được. Chúng ta không tạo ra cả đống danh mục mà trong danh mục đó lại không có bài viết nào thì cái đó là không được. Cho nên tốt nhất là chúng ta phải tạo nhiều bài viết. Khả năng chúng ta viết bài trong cái danh mục nào được bao nhiêu thì chúng ta hãy tạo danh mục bấy nhiêu, chứ chúng ta đừng có tạo danh mục quá nhiều mà không có bài viết nào. Rồi coi như là cái vấn đề này chúng ta cũng hiểu được là trang và cái cách chúng ta đưa trang lên trên phần menu, và cũng đã đưa liên kết cho cái trang block này. Rồi chúng ta cũng đã hiểu được vấn đề đó rồi, đúng không? Rồi tiếp theo chúng ta sẽ nói về vấn đề đăng sản phẩm cho shop. Cái shop này là cái shop này mình gọi là trang ảo đó, nãy mình nói đó, chứ không phải là trang thiệt nha. Bây giờ mình sẽ chơi một cái trang thiệt là shop 2 đi. Chúng ta sẽ tạo một cái trang đó là chúng ta phải tạo cái trang để nó chứa những cái danh mục sản phẩm, rồi trong danh mục sản phẩm thì nó sẽ chứa tất cả những cái sản phẩm đó. Ví dụ vậy. Bây giờ ở trang này chúng ta sẽ tạo cho nó một cái trang mới. Rồi chúng ta sẽ ghi là shop đi, shop 2 đi, để nó phân biệt với cái shop ảo kìa. Rồi trong cái shop 2 này chúng ta sẽ có là ví dụ như là
sản phẩm nổi bật. Sản phẩm nổi bật đi, sản phẩm nổi bật. Đầu tiên sản phẩm mới đi nhé, ví dụ như là sản phẩm mới, sau đó tới sản phẩm nổi bật, rồi tới sản phẩm mới thì sản phẩm mới, mua nhiều đi, sản phẩm đánh giá nhiều đi, ví dụ vậy đấy ha. Rồi đây là sản phẩm theo danh mục, phẩm theo danh mục, ví dụ như là tivi đi chẳng hạn, thì chúng ta chỉ nói là sản phẩm tivi, nhưng mà sản phẩm tivi thì nó kỳ quá đúng không, chúng ta ghi là tivi thôi. Sau tivi thì có máy lạnh đi, ví dụ đi ha. Sau máy lạnh thì có cái giặt, ví dụ đi đó. Thì cái vấn đề là một cái trang shop 2 mà nó có đầy đủ cái nội dung như thế này, thì đầu tiên sẽ có một phần sản phẩm mới. Trong sản phẩm mới này thì nó sẽ show tức nghĩa là hiện ra ví dụ như 5 cho đến 10 sản phẩm đi. Thì cái này thì công việc của cái người mà người ta làm web cho bạn. Ví dụ như công việc của mình mình là người làm chuyện đó đó. Còn các bạn chỉ cần biết là đăng sản phẩm là tự động nó sẽ nhảy vô đây. Các bạn không cần quan tâm là tạo cái sản phẩm mới như thế nào và cho nó ra 10 cái như sao. Các bạn không cần phải quan tâm chi vấn đề cho nó mệt. Cái công việc đó của người ta làm web cho bạn, người ta đã lo rồi. Rồi ok, quan trọng là mình làm cái này để cho một số bạn hiểu được là cái ý đồ của các bạn muốn cái gì, các bạn muốn hiện cái gì thì người ta sẽ cho hiện ra theo ý của các bạn hiểu không? Đó, bây giờ mình quay lại cái trang chủ này để mình nói lại vấn đề đó. Dù trang chủ nè, ví dụ bạn muốn máy lạnh, trong máy lạnh hiện ra tất cả những cái máy lạnh, thì đầu tiên các bạn phải up máy lạnh vô đây cái đã chứ, đúng không? Máy lạnh trong này các bạn chưa đăng cái nào hết thì làm sao mà nó ra về trang chủ được, đúng không? Cho nên đầu tiên là các bạn phải ví dụ như mình làm mẫu mình đăng ví dụ 4-5 cái thôi, chứ mình đâu thể nào đăng hết được, tại mình đâu có biết được cái thông số kỹ thuật của nó như thế nào và cái giá bán của nó làm sao, mình đâu phải là người biết rõ, chỉ có bạn là người bán hàng thì các bạn mới biết được thôi. Cho nên các bạn phải đăng vô, đăng 5-10 cái gì đó, các bạn đăng hết vô máy lạnh xong rồi thì bạn còn bao nhiêu thì mình sẽ để cái nút xem tất cả vô đây, thì lúc đó thì người ta sẽ biết được. Rồi tương tự cũng như tủ lạnh cũng vậy đó, các bạn phải làm ra đăng thiệt nhiều vô tivi cũng vậy, đăng nhiều vô. Rồi cũng tới phần tin tức nữa. Tin tức nhà nãy mình có nói rồi, các bạn phải làm đúng cái danh mục của nó. Danh mục nó là gì, nó thuộc gì, tư vấn hay là gì đó, trả góp cho vay gì đó, bạn phải làm cho nó hết ra như vậy thì người thiết kế người ta mới biết cách mà ta đưa nó ra đây đó. Rồi qua thử ta. Rồi trong phần sản phẩm mới đúng không, cho hiện cái chuột chỉ nó bị dính hình lâm nữa. Thôi cứ vậy đi, cứ cho là các bạn hiểu là vấn đề như đây đi. Đó thì các bạn chỉ cần biết ý đồ của mình là sao, rồi các bạn muốn nó là cái gì, bạn muốn ở cái mục đó là hiện cái gì thì các bạn phải tính trước đó, để cho người thiết kế người ta sẽ biết được ý đồ của bạn là như thế nào, chứ không thể nào mà làm một phát mẫu giống y chang cho được, tại mỗi người bán mỗi sản phẩm khác nhau mà đâu có giống nhau được. Rồi tới tivi ví dụ vậy. Đó thì như thế này thì các bạn sẽ hiểu được là đó, thì đầu tiên đó thì mình sẽ bóc mấy sản phẩm ra đó, xong rồi tới cái nút xem tất cả, nó cũng giống y như cái trang này nè đó. Sản phẩm mới rồi xong hiện là mớ, rồi xem tất cả, tủ lạnh đó mớ hiện là tất cả, ví dụ vậy đó. Thì các bạn phải tính toán là đăng sản phẩm cho nó nhiều vô, rồi muốn cái gì, muốn hiện cái gì thì người thiết kế người ta sẽ hiện ra cho các bạn.
Đó là ví dụ như mình làm như một trang như thế này đi. Đó thì coi như chúng ta cũng xong được ở cái trang shop 2. Đây là mình làm nháp thôi nha, chứ nó không có gì đâu. Đó. Thì chúng ta sẽ có trang shop 2 đúng không? Thì nó nhấn cái đường dẫn này nè, thì tự động nó mở ra trang shop 2. Thì chứ không phải là nhấn vô shop này. Nhấn shop này là cái shop này shop tự động nha các bạn. Shop này nó ra không có theo ý muốn các bạn đâu nha. Nó ra tùm lum tùm la hết á. Trong shop có gì nó dục vào đây cái đống luôn á, nó không có đúng. Cho nên là các bạn muốn shop này như thế nào thì các bạn phải nói, thì người thiết kế là mới biết được. Nó chỉ sắp xếp theo cái danh mục thôi. Ví dụ như công nghệ nè, quay lậu lộn shop nè, đó, mấy làm mát nè, đúng không? Quạt nè, không khí nè, điện tử điện lạnh nè, đó, đúng không? Thì chúng ta phải có nhiều sản phẩm vô. Đó là coi như là chúng ta phải chốt lại là chúng ta phải đăng nhiều sản phẩm. Chúng ta phải nghiên cứu cái danh mục này luôn. Chứ nhiều khi ví dụ như mình nghiên cứu đã đời rồi cái mình đưa cho bạn, các bạn là không chịu. Đó, cho nên là mất thời gian thôi chứ được gì đâu. Rồi đăng sản phẩm cũng vậy, mình đăng lên xong đã kêu đâu có bán cái đó đâu, hoặc là mấy cái đó đâu có đúng đâu. Đó thì bởi vậy mình không đăng nhiều là cái chuyện đương nhiên, nó không có thể nào đăng nhiều được. Cho nên các bạn phải lưu ý cái vấn đề đó. Mình chỉ đăng nháp và mình chỉ cái video này là mình chỉ rất kỹ rồi, chỉ luôn cho cách mà viết bài, cách đăng vô trang, rồi cách cũng như các bạn cũng biết được cách là chỉnh sửa cái menu nó như thế nào. Còn phần giao diện thì các bạn đừng quan tâm quá nhiều, đó thì để cần như thế nào thì mình sẽ chỉnh sửa nó dễ hơn. Hoặc là các bạn nhờ những người mà làm web cho các bạn, người ta sẽ sửa cho các bạn. Phần giao diện, giờ chúng ta quay lại phần menu đây. Trong hồi nãy chúng ta có tạo một cái trang đúng không? Cái trang đó là cái trang mà đang shop 2. Ok, thì chúng ta sẽ bỏ shop 2 vô. Đó, chúng ta để gần cái shop 1 cho chúng ta dễ hình dung. Rồi chúng ta kéo lên thôi. Thì cái này là cái cách mà chúng ta chỉnh sửa được cái danh mục chúng ta. Chúng ta có shop 2 đây. Rồi, bởi vậy cho nên mấy cái danh mục của cái thằng sản phẩm này các bạn phải nhớ là các bạn chỉ cần lưu lại là xong. Thì khi lưu xong là tự động bên này nè, bằng refresh nó sẽ có cái shop 2, đúng không? Cái shop 2 kế shop 1. Mà cái shop 2 là gồm gì? Gồm những cái mà các bạn muốn, như nãy mình có phân tích rồi đó. Sản phẩm mới đưa cho tôi 5 cái 10 cái, sản phẩm mua nhiều, sản phẩm nổi bật, sản phẩm mới, tivi, máy lạnh, máy giặt. Rồi mình nói thêm nữa, trong cái phần mà các bạn muốn hiện á, thì thường nó sẽ nằm ở cái vùng này. Cái vùng này người ta gọi là vùng content ở giữa. Đó, thì cái vùng này nè, thì bên cạnh đó thì giao diện web nó rất là năng động. Chúng ta sẽ có thể là cho hiển thị ở phần header. Header là phần trên cùng này nè các bạn. Đó, con chuột mình đi đó, từ đây qua đây là phần header. Rồi cái phần footer là phần ở dưới này. Đấy, footer. Và phần foot, đây cũng là phần footer nữa nè. Đó là 2 phần. Cộng với cái phần dưới cùng nữa cũng là một phần footer. Thì các bạn muốn cho nó hiển thị nội dung ở giữa như thế nào? Đó, được chưa? Là 1 cộng bên trái hiện cái gì, bên phải hiện cái gì, phía trên hiện cái gì, phía dưới này hiện cái gì, chỗ này hiện cái gì, cụm này cái gì, cụm này cái gì, cụm này cái gì, thì các bạn cũng phải tính luôn. Còn không thì người ta sẽ đưa cho bạn một số cái mẫu, hoặc là một số cái mà thông thường mà những cái website người ta hay làm. Ví dụ như trong web này đi, bất cứ web nào cũng phải làm như vậy cả, họ không làm khác được. Các bạn thấy không? Phía dưới nó là footer là đây. Bên trái thì thằng này không có, nhưng mà thằng này có bên phải. Bên phải đây, các bạn thấy không? Đó, chúng ta muốn bên phải hiện cái gì đó thì chúng ta cũng thích thì người ta sẽ làm cho các bạn. Còn nếu như các bạn không có ý tưởng, hoặc là không có cái ý tưởng là nên đặt cái gì đó, thì thường người làm web người ta sẽ có kinh nghiệm hơn, người ta sẽ biết cách là nên đặt cái gì hay ho ở chỗ này. Rồi cái phần footer người ta đặt cái gì thì kinh nghiệm người ta sẽ biết, người ta đặt cho bạn. Thậm chí danh mục người ta tạo cũng rất là ok đó, nhưng mà nhiều khi các bạn sợ các bạn không chịu, vô tình là nó mất thời gian lẫn nhau thôi. Đó,
Rồi, đó là mình chốt lại cái phần shop này nè. Bên cạnh các bạn muốn ở giữa cái gì, bên trái cái gì, đúng không, bên phải cái gì đó thì các bạn phải nói. Tại cái vấn đề này mình gặp rất là nhiều bạn cứ làm cứ kêu sao mà nó không giống trang này không giống trang kia, mà nếu mà sửa thì nó sửa xà quằn miết à. Sửa bữa nay cái đầu mai là sửa té và sửa miết xà quằn miết thì nó cũng không bao giờ xong được. Rồi nó cũng ảnh hưởng tới cái vấn đề kinh doanh của các bạn nữa. Chứ đâu phải làm một trang web mà thay vì hiểu ý nhau mà cùng hợp tác, cùng phối hợp nhau thì nó nhanh. Còn một người thì cứ làm mà người kia là không chịu, cứ hai người đi lạc đường nhau thì cứ vậy thì nó mất thời gian lẫn nhau. Đó thì trong cái phần shop mình nói về shop đó, cái phần bên đây là cái phần mà máy nấu bên trái nè các bạn, bên trái nè. Rồi cái phần máy nấu bên phải thì mình nói bên phải, đây là máy nấu bên phải nè đó. Cái đó được gọi là slide bar. Các bạn muốn slide bar, ví dụ chỗ đây chúng ta sẽ phân ra là slide bar right, còn cái kia là slide bar left, đúng không, slide bar left. Các bạn muốn gì đó. Thì thường mấy trăm khách hàng thì thường slide bar left này nó hiện ra là nếu mà shop thì nó sẽ hiện ra những cái sản phẩm liên quan tới shop, hoặc là danh mục của shop, hoặc là những cái sản phẩm mới, sản phẩm bán chạy hay là những cái gì đó, thì tùy cái người thiết kế người ta sẽ làm theo ý của khách hàng, và đa số khách hàng cũng là người quyết định cuối cùng. Khách hàng muốn gì và họ sẽ làm theo ý của khách hàng. Nếu như bên trái mà thấy không đẹp thì người ta lại chuyển bên phải, đó là tùy người thôi. Còn tin tức thì thường là ví dụ như là có thể làm bên phải thì thường những gì, ví dụ như là ở bài đăng mới đăng, bài đăng mới, hoặc bài gì đó chẳng hạn, hoặc là cái chuyên mục và cái danh mục á. Danh mục nó cũng giống như nãy mình nói nãy rồi đó. Rồi tới phần rồi tiếp theo chúng ta sẽ tới phần sản phẩm. Hồi nãy chúng ta hiểu trang của sản phẩm rồi đúng không, cái trang là cái shop này. Rồi trong shop này sẽ có danh mục, rất nhiều danh mục. Rồi chúng ta nói rồi thì chúng ta sẽ viết một cái sản phẩm mới nha, chúng ta sẽ nhấn thêm mới. Thì trong sản phẩm thì nó cũng giống như chúng ta viết bài viết hoặc là viết cái trang, thường nó cũng sẽ tương tự nhau, cách viết nó cũng sẽ khá là giống nhau. Bài viết và trang, trong bài viết thì sẽ có danh mục, trang thì nó sẽ không có danh mục, sản phẩm thì bắt buộc phải có danh mục. Rồi ok, chúng ta giờ chúng ta tiến hành viết sản phẩm. Thì tên sản phẩm chúng ta sẽ có ví dụ như là TV ban Sony đi 49 inch. Rồi siêu nét, siêu đẹp, 4K ví dụ vậy đi. Đó thì tùy nội dung các bạn tham khảo hay copy thì như thế nào nãy mình có chia sẻ rồi đó. Rồi đây là nội dung đây là nội dung mô tả dài nha các bạn, nội dung mô tả dài. Rồi còn đây là nội dung mô tả ngắn, đây là nội dung mô tả ngắn. Nên ai còn cho dễ đi. Còn đi. Rồi chúng ta sẽ cho nó vô là TV, điện tử điện lạnh. Nếu như cái danh mục TV ở đây chưa có thì chúng ta có thể thêm nhanh ở đây cũng được, nhưng mà thêm nhanh ở đây thì theo mình thấy là nó quản lý nó cũng nếu các bạn mà quen thì các bạn nên làm nha, còn không quen các bạn vô trong này cho nó chắc nha. Chúng ta sẽ vô phần danh mục, chúng ta nhấn vào đường new tab, rồi chúng ta sẽ nghiên cứu nè, ở danh mục chúng ta làm này tới đâu rồi. Đó, TV nè, tủ lạnh nè, máy lạnh nè, nó nằm ở con của điện tử điện lạnh. Máy hút bụi, bếp ga, đèn ủi thì nó sẽ nằm là trong cái thiết bị gia đình. Tương tự như vậy, quạt, phun sương, máy lạnh với nằm trong máy làm mát. Đó thì các bạn cứ thế các bạn làm thôi. Ở đây rồi cũng nhiều, nhưng mà bên ví dụ như điện máy xanh này kia người ta sẽ có là TV, rồi người ta tới Sony nữa nha.
Thì tại vì Sony có nó rất nhiều hãng, mình tiếp tục cho nó vô Sony nữa, rồi vô TV Bana thì nó vô Bana nữa. Còn chúng ta bán ví dụ như TV chúng ta 2-3 cái, Bana 2-3 cái thì chúng ta để TV được rồi, chứ chúng ta tạo danh mục ra nhiều mà chúng ta lại không có sản phẩm thì nó cũng không hay. Rồi ví dụ giá bán nè, chúng ta sẽ tính là giá bán nhiêu, ví dụ như là giá là 25 triệu đi. Rồi giá khuyến mãi là chúng ta sẽ rẻ hơn, ví dụ như 21 triệu. Rồi chúng ta có thể lên lịch cho nó luôn. Khuyến mãi này nó áp dụng từ ngày bao nhiêu tới ngày bao nhiêu, đúng không? Thì cái này là tiếng Việt anh mà các bạn dễ hiểu, đúng không? Rồi kiểm cao kho, ví dụ như là chúng ta sẽ tạo cho nó một cái mã sản phẩm, ví dụ như SKU hay là cái gì đó đi, hoặc là chúng ta tạo một cái mã theo ý muốn ta, ví dụ TV chúng ta rồi TV đi, TV01 cho cái mã số 1 của thằng Sony, chúng ta sẽ ghi là TVSN đi 01 đó, là TV Sony 01 ví dụ như đi đó. Thì cái đó thì do chúng ta quy định, và để nhớ thì chúng ta tốt nhất chúng ta nên tạo một cái file Excel. Cái này là mình nói luôn về một số bạn để mà làm bên bán hàng á, cho nó chuyên nghiệp luôn, để mà mình tránh này kia không nhớ đó. Rồi chúng ta sẽ tạo ra một cái mã sản phẩm, đúng không? Rồi chúng ta sẽ tạo hết là một dãy như thế này. Mã sản phẩm là gì? Đầu tiên trước đó là cái số thứ tự chứ, số thứ tự. Rồi mã sản phẩm thì khi các bạn quản lý một cái file Excel mà nó lớn như thế này, các bạn rất là khỏe. Nhiều khi các bạn quên đó, các bạn vô đây các bạn tìm kiếm thôi, ha, tìm TV gì đó thôi, nó đã ra cái mã sản phẩm của các bạn rồi. Nó rất là tiện lợi cho các bạn. Giá bán, giá khuyến mãi đó, tùy đợt gì đó các bạn có thể cho nó vô một cái hàng thôi, một cái cột thôi, các bạn quản lý được rất là dễ. Cho phép quản lý kho hàng theo mức độ sản phẩm, tức nghĩa là ví dụ chúng ta mua cái này 5 cái thì chúng ta ghi là số lượng trong kho 5. Nếu mà khách hàng mua 2 cái thì trong kho nó sẽ tự động 5 từ 2 phần 3. Cho nên cái này nó hay ở cái chỗ là nó quản lý kho dùng cho các bạn không cần nhớ luôn. Khi nào mà ngưỡng sắp hết, tức nghĩa là chúng ta cho ngưỡng sắp hết là 2 cái đi, thì nó còn 2 cái là nó báo hàng này hết rồi, gần hết. Khách mua nó cũng sẽ báo luôn, nó rất là tiện cho mình. Kết quả tính năng này một ở đây cũng quan trọng, quan tâm nha. Rồi chúng ta phần giao hàng thì thường nó sẽ hỏi là cái trọng lượng bao nhiêu ký, rồi tính theo chiều, kích thước, chiều dài, chiều rộng, chiều cao, thì tùy vào cái quy trình mà chúng ta đóng gói sản phẩm chúng ta sẽ nhập đây. Nhưng mà cái web này thì nó không hỗ trợ tính năng giao hàng. Rồi các sản phẩm được kết nối là để bán sale á, upsell này, hoặc là bán chéo qua bán chéo lại. Thì cái này là các bạn mua hàng Shopee về các bạn chắc cũng hiểu. Thuộc tính, ví dụ thuộc tính, ví dụ như giả sử như cái tivi này, chúng ta sẽ thêm thuộc tính cho nó. Nếu ở đây chưa có chúng ta sẽ thêm thuộc tính cho sản phẩm, là ví dụ như sản phẩm này là màn hình thì nó sẽ có là bao nhiêu inch, ví dụ như là 49 inch. Thì chúng ta tạo trong đây nó rất là kỳ các bạn, nhưng mà ý mình làm thử ra vô lần đó nha. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ làm màu, mỗi màu cách nhau bằng cái dấu gạch đứng nha. Màu đen ví dụ. Mình ghi đăng làm biến cho các bạn, tốt nhất là nên ghi từng cái chữ cái nó viết hoa nha, cho nó đẹp nha. Mình làm về mình giống mình tôn trọng cái người đọc á. Đen trắng xanh ví dụ vậy đi. Rồi bên này như vậy. Rồi chúng ta lưu thuộc tính. Rồi tức nghĩa là khi mình nhấn vô màu thì chúng ta sẽ thấy nè, đó, nhấn vô màn hình nè, có nè, lưu thuộc tính nha. Rồi coi như là chúng ta ghi chú thanh toán, cái nào cũng quan trọng.
Cái này các bạn cũng không cần quan tâm nha. Đông tiêu rồi, mới nhảy đông tiêu rồi. Đây rồi, phần chai là phần này rất là hay nha. Cái này để mình chia sẻ phần này. Ví dụ như chúng ta có một cái video chúng ta mới đăng lên YouTube đi, ví dụ như cái kênh mình thì mình cũng có một số video trong tiệm mình. Lúc mình làm mình hướng dẫn một bạn đó, thì mình làm video để mình chia sẻ nhiều người để có cùng cái câu hỏi giống nhau á, chứ thay vì một câu hỏi mà mình sẽ giải đáp chứ nhiều bạn thì nó cũng trả lời lại, nó cũng một nội dung mà, cho nên là mình mới làm cái kênh này ra để mình chia sẻ. Trong này thì mình cũng mới có 8 video à. Đây là hình con mình đó. Đó thì những cái gì mà bạn bè người thân mà ai mà thắc mắc cái gì mà chưa biết á, là mình làm luôn một cái video mình hướng dẫn luôn đó. Giống như bữa thằng em nó hỏi chị em làm cái card cái rồi chỉ luôn, rồi rất nhiều thứ, những cái gì mà liên quan tới công nghệ thông tin. Hồi trước mình cái kênh đồ họa mình cũng nhiều lắm đó chứ, mà vì sao mình kinh doanh xong bắt đầu mình mới bỏ cái gỡ hết rất nhiều video đó xuống luôn, rồi bây giờ mình mới đăng những cái sản phẩm mà mình kinh doanh á, hy sinh kinh doanh, cuối cùng cái đam mê mà dạy học bỏ luôn. Mình có kênh, mấy kênh này cũng lượt xem nhiều lắm đó chứ bộ, hồi đó quá trời đó. Có cái mà gọi là đã xuất bản á, chưa ta, xử lý YouTube, cái chiếc tranh này đúng rồi. Có cái đã xuất bản, có cái chưa xuất bản, có cái thì quá trời đó, không thời gian nữa. Nó thì gỡ hết. Cái này là mấy cái mới trong năm nay mới làm lại, thì đó có gì các bạn, nếu mà các bạn xem thì có gì ủng hộ mình cố gắng mà, hoặc là thắc mắc gì cứ comment này, cần mình làm gì mình sẽ hướng dẫn cho. Thì kinh nghiệm mình thì cũng thiết kế đồ họa với lại web với lại công nghệ thông tin, nói chung là mình cũng biết, cũng không nhiều nhưng mà cũng đủ chia sẻ những cái mà mình biết thôi. Rồi chúng ta quay lại vấn đề shop đúng không? Shop thì chúng ta tạo video, mình đang nói vấn đề video đúng không? Thì bây giờ khi mà video, ví dụ giả sử như mình muốn đưa cái video này của mình đi tốt hơn nữa, tức video này đi, thì mình sẽ lấy cái link đúng không? Thì các bạn bán hàng thì các bạn phải đưa cái video là shop của các bạn nha. Ví dụ như sản phẩm A TV thì phải có hình ảnh quay về cái TV đó, chúng ta bỏ vô đây, được chưa? Để dán cái sản phẩm vô đây, và T bằng 320 giây các bạn bỏ cái dòng đi nha. Tại vì cái đó là được tính là cái thời gian phía sau á. Chúng ta bỏ đi, chúng ta sẽ quay lại từ đầu nè, được chưa? Đó, cho nên là chúng ta không được và cái kia vô là nó quất ở cái dây mà ví dụ mình đang để và này đi thì mình copy nó đi thì nó sẽ copy theo cái dây đó. Copy nè, đó là nó copy theo cái thời gian á, là khi mình enter là nó chạy theo cái thời gian đó luôn. Thì nó zoom á, máy người xem người ta sẽ không xem từ đầu được, chỉ chúng ta nếu lỡ cố và chúng ta xóa này đi, chúng ta copy lại, rồi bắt đầu khi chúng ta bỏ ở đây đúng không? Rồi custom bubble, chúng ta chọn disable. Còn cái này là custom tag tức nghĩa là cái nói sao coi, custom tag này, cái này là cái bạn thấy chưa? Rồi cái này là nó là được tính là cái này nè. Chúng ta vô thử một sản phẩm bất kỳ ha, dụ sản phẩm này đi. Thì khi chúng ta vô chúng ta sẽ thấy là nó sẽ có một cái hình chính đúng không?
có một cái video, đúng không, có một cái phông lớn, đúng chưa, rồi nó có tiếp một cái nữa là wish list, tức nghĩa là yêu thích. Thì khi người dùng người ta xem á, người ta nhắn vào đây thì nó sẽ nằm trong cái danh sách yêu thích. Thì những cái sản phẩm người ta yêu thích xong một thật là nhiều đi, thì người ta sẽ có cái quyết định là mua hay không mua trong số những cái họ yêu thích. Rồi ở dưới này thì nó sẽ phần là chi tiết của cái sản phẩm này. Cái này là gọi là những sản phẩm trong gallery, gọi là gallery, bộ sưu tập á, nó gọi là bộ sưu tập, mình nói tiếng Anh thôi. Đó thì để mà người ta xem chi tiết hơn những hình đó, xem lớn lên này chi cho nó rõ. Thì các bạn nên chăm chút mấy cái hình này nè, tại khách hàng người ta khi mua sản phẩm người ta hay chăm chú vào cái hình đó, người ta coi cái hình ảnh thực tế của sản phẩm như thế nào. Cho nên là các bạn tốt nhất thì nên là kiếm hình ảnh nó đẹp, chụp cho nó đủ sáng, chụp sáng, đừng chụp mà thật cái điều kiện ánh sáng nó tối quá. Còn mô tả ngắn các bạn nên viết vừa đủ thôi, những cái nội dung nào mà chủ chốt nhất về cái sản phẩm đó, tại cái nội dung này là quyết định cho người mua người ta có đọc tiếp những cái thông tin tiếp theo hay không. Cho nên nội dung này càng hay bao nhiêu, càng ngắn gọn bao nhiêu, càng đẩy vô đúng trọng tâm bao nhiêu thì cái cơ hội mua hàng của khách hàng nó cũng sẽ cao hơn. Và cái tiêu đề cũng vậy, tránh dạy lê thê quá không ai đọc nổi đâu. Rồi mô tả này là mô tả dài nè, còn cái này là mô tả ngắn nè, nãy mình có nói đó. Thông tin bổ sung là cái phần mà nãy chúng ta nhập ở đây nè, thông tin bổ sung tức là các thuộc tính nè, đó là thông tin bổ sung. Rồi thông tin đánh giá là khi người dùng ta đánh giá mấy sao, 4 sao, 2 sao, 3 sao gì đó ta đánh giá đây nè. Thì cái mục đánh giá này nó sẽ nằm ở đây. Thì tùy sản phẩm chúng ta sẽ cho phép người dùng đánh giá hay không đánh giá, đó là quyền chúng ta. Rồi về thông số kỹ thuật, nội dung thông số kỹ thuật, nội dung thông số kỹ thuật và thông số kỹ thuật, nó là cái mục mà nãy mình đang nói lợi dở các bạn là chỗ này nè, đây là kích tâm tát đây nè, được chưa? Rồi chúng ta sẽ nhập vô, ví dụ như là sản phẩm TV này nó sẽ có thêm một cái mục đó là thông số kỹ thuật, thì chúng ta sẽ nhập vô thông số kỹ thuật. Đây là nội dung, đúng không? Nội dung thông số kỹ thuật. Rồi thì tại sao chúng ta phải làm ở cái đây mà tại sao chúng ta không nhập luôn đây luôn cho rồi, đúng không? Cũng có nhiều bạn hỏi đó, ví dụ như cái phần mô tả dài này nó quá từ còn rộng thêm time, sao không nhập vô đây mà tự nhiên phải nhập qua đó, đúng không? Thì đúng thiệt, các bạn nói đúng. Ví dụ giả sử như chúng ta nhập ở đó, rồi chúng ta đăng luôn nha, chúng ta bỏ ảnh như này, ảnh sản phẩm là cái ảnh đầu tiên á, các bạn phải nhập vào, ví dụ như điện thoại luôn đi. Rồi ảnh thư viện chúng ta sẽ có 3-4 hình gì đó, chúng ta nhấn shift, chúng ta chọn rồi cho thêm vô. Ok giờ chúng ta đăng. Khi đăng nhớ phần danh mục này các bạn. Rồi ok nha, từ khóa này nha, từ khóa là cái đi sale đó, cái này rất quan trọng. TV Sony 49 inch, cái này mình nói đi nói lại liên tục tại vì cái này quan trọng. Rồi về phần hình ảnh, trong bài viết các bạn cũng phải chèn hình ảnh nha, giống như cái tin tức các bạn cũng phải chèn hình ảnh vô. Rồi mình thêm vào, sau khi thêm chứ không được copy từ web người ta nha, đó, nhắc đi nhắc lại liên tục, cái này rất quan trọng. Rồi phần chỉnh sửa này, cái hình mà các bạn đăng trong tin với cái hình bạn đăng trong sản phẩm giống nhau, cho nên là cái văn bản thay thế này chúng ta phải ghi vô, ví dụ như này là TV Sony, hơi bị tào lao tại vì bán tủ lạnh mà để TV Sony. Rồi chú thích đây là ảnh khi TV mở ra. Rồi đây là đường dẫn của tấm ảnh đó. Thì cái đường dẫn, cái tên đường dẫn các bạn phải lưu là theo cái tiêu đề của cái sản phẩm đó luôn, nhớ chưa, nãy mình có nói đó, thuộc tính tiêu đề ảnh, đường dẫn liên kết, đường dẫn thích thì cho đường dẫn luôn, liên kết CSS, thuộc tính tiêu đề hình ảnh, không cần. Rồi chúng ta cập nhật. Khi chúng ta làm cái bước đó đó, chúng ta sẽ thấy có cái chữ ở dưới này các bạn thấy không? Nhưng mà chúng ta hơi khó nhìn, từ từ không sao hết, để lát mình đăng các bạn sẽ thấy được cái sự lợi hại của nó. Cái thằng mà có hình mô tả và thằng không có hình mô tả, ví dụ thằng này đăng tiếp nha, đăng tiếp một cái nữa nha,
chúng ta lại tiếp tục đăng cho nó, chúng ta thêm cái đi chúng ta đăng cái tủ nó ứng này đi. Chúng ta sẽ nhập ở dưới đây tivi khi để dưới đất, ví dụ đi. Rồi chúng ta sẽ chọn ngày đăng, nhà đăng, xuất bản rồi mọi thứ. Rồi cái đường dẫn mô tả này các bạn phải thường chúng ta nhập trên này có dấu thì xuống đây nó tự động nó ngắt cái bộ dấu của chúng ta đó. Nhưng mà chúng ta cũng phải kiểm tra lại coi thử cái nội dung nó có đúng hay không. Nó đúng thì được rồi thì thôi. Nhớ nhấn ok, chúng ta nhấn cập nhật ha. Rồi sau khi chúng ta nhấn cập nhật, chúng ta sẽ xem sản phẩm này. Thì sản phẩm này là nó nằm ở mục là điện tử, điện lạnh, tivi đúng không? Thì chúng ta cũng dẫn vô cái số đó. Chúng ta vô điện tử, điện lạnh, tivi. Rồi khá là tào lao, tivi mà đi bán tủ lạnh. Rồi khi các bạn nhấn này đó thì những cái vấn đề mà mình nhập vô này 25 nè, giá giảm còn 21 nè, đúng không? Đó. Nó nằm ở cái danh mục là tivi đó, được chưa? Đây là tiêu đề mô tả. Bên cạnh đó chúng ta sẽ có thêm cái giảm giá rồi này kia, có thêm cái click để mà người dùng yêu thích. Rồi chúng ta nhấn vô trong. Khi vô trong cái phần này là người ta gọi là phần chi tiết sản phẩm, được chưa? Chi tiết sản phẩm. Còn cái phần bên ngoài này nè, đó là một cái trang liệt kê tất cả những sản phẩm, thì nó là gọi là cái trang lưu trữ, nó là trang lưu trữ sản phẩm. Còn mà khi các bạn nhấn vô trong á, thì nó là trang chi tiết sản phẩm. Thì trong chi tiết sản phẩm thì nãy mình đăng là cái này chứ này đó. Thì các bạn cũng vậy đó, cũng tương tự. Các bạn phải muốn bên phải là cái gì, hay là bên phải không có. Nếu mà cái bên phải không có đúng không, không có này đúng không, thì cái hình sản phẩm và cái nội dung mà chắc cuốn nó sẽ to ra từ đây vậy thôi đó, nó to ra. Rồi chúng ta sẽ có thông số kỹ thuật đúng không, thông số kỹ thuật là nội dung thông số kỹ thuật này thôi. Như nãy mình nói đó, tại sao mô tả dài là không để thông số kỹ thuật, mà phải để ở đây. Tại vì khi các bạn coi trên máy tính á, thì bạn làm như vậy nó sẽ rành mạch, nó rõ ràng. Và người xem nhiều khi người ta chỉ muốn vô coi thông số kỹ thuật thôi, thì người ta chỉ cần nhấn qua đây là người ta đã thấy thông số kỹ thuật. Thay vì ta phải vô mô tả, ta đọc quá trời dài đó thì dài, ta tìm thông số kỹ thuật thì nó lâu. Thì làm vậy tỷ lệ chốt đơn nó thấp. Cho nên là chúng ta làm ở đây nó có cái lợi hại của nó, đúng không? Khi mua điện thoại chúng ta coi thử là cái điện thoại đó là bao nhiêu GB, bộ nhớ bao nhiêu, rồi chụp hình có nét hay không. Thường người ta sẽ coi phần thông số kỹ thuật. Cho nên thông số kỹ thuật chúng ta phải để tách riêng, nó có lợi cho chúng ta mà cần gì chúng ta không làm, đúng không? Rồi cái phần mà nãy mình nói đó, hồi nãy nhìn nó kia nó hơi xấu mà tại sao ra đây nhìn nó cũng đẹp đó chứ, đâu xấu đâu. Cái này là cái phần mô tả cho cái hình ảnh. Tại khi mà Google nhìn vào cái tấm ảnh này đó, nó sẽ không biết đây là tấm ảnh gì, và nó cũng không biết đây là cái tấm ảnh tủ lạnh. Mặc dù mình kêu nó là tivi á, thì nó vẫn biết đây là cái tivi thôi đó. Tại vì nó đọc chữ mà, nó đâu có đọc hình. Mặc dù mình đánh lừa nó đi, mình để cái tủ lạnh mà mình ghi trong này Sony đi, thì nó vẫn hiểu là tivi Sony đó. Và bởi vậy mình nói là cái chữ nó sẽ quan trọng, cực kỳ quan trọng trong SEO. Ở tivi Sony hoặc là đây là ảnh khi tivi mở ra đó. Thì cái nội dung này, đây là ảnh khi tivi mở ra này, các bạn thấy không? Nó sẽ tốt cho các bạn để bạn SEO. Tại vì bạn đang nói về vấn đề là tivi Sony, thì bạn nói những gì liên quan tới Sony là ok. Mặc dù bạn để cái hình tào lao luôn, Google nó đâu có biết đâu, nó cũng nghĩ đây là cái hình tivi. Tại nó không phải là con người thì mình mới biết được hình này không đúng, hình này đâu phải, đúng không? Chứ còn bot thì nó chỉ biết là bot thì nó sẽ tự động nó vô, nó sẽ thu thập thông tin. Giống như mình nè, nó vô nó sẽ copy chữ, nó nhồi nhét, nó lưu trong bộ nhớ đệm. Và trong quá trình nó lưu đó nó sẽ lưu tất cả những cái gì chúng ta đánh ở đây. Cái hình này nó cũng lưu theo dạng là cái dạng bản thay thế. Khi chúng ta nhấn vào đây chúng ta sẽ thấy văn bản thay thế, chú thích đó, nó chỉ lưu cái này thôi này. Còn nó lưu 100 cái hình thì đều giống nhau, nó chỉ biết là hình là cái file mở rộng là đuôi cbet. Cho nên là ở cái phần mà mở rộng của cái đuôi này mình nói luôn, chúng ta phải lưu cái hình tên nó đúng nó luôn. Ví dụ như TV Sony thì cái hình chữ này cũng là TV Sony luôn, thì nó sẽ đúng theo cái cơ chế của bot. Còn bot Google nó thu thập hình ảnh.
và có lợi SEO cho chúng ta hơn. TV địa chỉ đắt đó, cái này chúng ta không bỏ vô mô tả này thì cái hình này nó sẽ không có. Quay lại cái bài này nè, như thằng này nè là đúng nè, nó sẽ có cái màu như thế này là đúng nè, đó là tức nghĩa là cái hình, cái chữ này là chữ mô tả cho cái TV này, và thằng này thì không có mô tả, thằng này là riêng. Thì bot nó cũng không hiểu hình này là chữ TV địa chỉ đắt, nó cũng đâu biết đâu đó, đúng không? Nè các bạn thấy không, văn bản thay thế chú thích không có gì cả. Và để hiểu rõ hơn chúng ta sẽ xem như thế này, chúng ta sẽ dịu hơn. Thì các bạn chuột phải này, các bạn chọn là embed này, Ctrl Shift Y nha, chúng ta nhấn vào, rồi chúng ta sẽ nhấn vô cái phần này nè, chúng ta nhấn vô cái hình này đi, được chưa? Thì chúng ta sẽ thấy nó sẽ có một số cái thuộc tính trong cái hình này. Kéo này ra cho nó dễ nhìn đi ha. Đây là cái đường dẫn của cái hình gì đó. Rồi. Bạn nhấn vào đây nha, nhấn vào đây, nhấn vào cái này, nhấn dưới đi. Đó, chúng ta sẽ có là mấy cái thẻ đây này. Thì Google nó chỉ đọc được mấy cái thẻ này này các bạn. Đó, thì nó có lợi với chúng ta hơn. Nhưng mà ý mình đang muốn nói là tại sao nó không có thẻ AN này mới đau này chứ. Thẻ AN là cái thẻ ALT á, là có thể là thay thế cho thẻ đó. Thẻ đó mới là thẻ quan trọng nhất. Trong này sao không thấy thẻ đó ta? Coi lại coi cái gì không biết. Coi. Đây thẻ AN đây nè. Thẻ này quan trọng đó nha các bạn. Thẻ AN là thẻ là TV Sony á, là cái thẻ mà chúng ta nhập này nè, đúng không? Đây thẻ đây này. Đó, thẻ này cực kỳ quan trọng. Thẻ đó là để mà SEO á. Rồi chúng ta thêm mấy cái phần đây là hình ảnh TV mở này, chúng ta thêm vài cái phần mà caption cho nó này, để nó tăng lên cái tính nhận diện cho tấm ảnh này nữa này. Đó, thì nó cũng có lợi chúng ta. Còn như tấm ảnh dưới, mình nhấn vào đây nè, mình nhấn tấm ảnh dưới, chúng ta chả thấy gì hết đúng không? Trong đây chỉ biết là cái hình ảnh này là cái gì, rồi nó lưu ở đâu, độ phân giải bao nhiêu cái, độ phân giải bao nhiêu đúng không? Rồi match size của nó là bao nhiêu, rồi hết. Thẻ ALT trong trời không có gì hết. Rồi vậy thì thôi SEO công tình đi kiếm ảnh bỏ gì, cực khổ chụp hình đã đời bỏ lên, cuối cùng đâu được cái kết quả gì đâu. Đó, cho nên là chúng ta phải chú ý cái vấn đề đó. Và khi chúng ta up lên, chúng ta xem lại bài viết, chúng ta coi nó có cái tab xám này chưa, có rồi là chúng ta yên tâm, hình này đã có, còn thằng này là chưa có này. Và khi đăng một cái hình các bạn nên lưu ý là để mà tăng cái tính nhận diện cũng như thẩm mỹ cho tấm ảnh này á, thì tốt nhất các bạn nên cho nó một cái khung đó, thì nó đẹp hơn. Tại vì nhìn vô đây thì tự nhiên cái nó bị trơ ra, trống kỳ quá đúng không? Nhưng nếu mà các bạn chọn một tấm ảnh full nền á, thì các bạn sẽ thấy nó rất là đẹp. Ví dụ tấm full nền nha, tấm full nền, ví dụ như mình tấm hình tủ lạnh đi, hình tivi chứ, vậy chơi tivi luôn, hình tivi. Chúng ta sẽ có ví dụ một số hình này đi. Hình này nó sát cạnh luôn này. Ví dụ đi ha. Chúng ta sale 2-3 tấm gì đó đi. Rồi. Tấm này cũng full nền nè. Full nền đây, vậy tấm này đi. Thì các bạn sẽ thấy nó rất là đẹp. Rồi chúng ta đăng vào. Rồi chúng ta sẽ vô phần chữ bài viết đúng không? Cái xóa này đi. Chọn Z để chứ vậy. Chúng ta sẽ thêm ảnh, thêm ở đây, chúng ta thêm rồi trước quay, chúng ta thêm ở đây bằng cách là chúng ta nhấn thêm media, tải file,
Này bức hình chúng ta mới tải về mình đâu rồi không biết. Lưu đâu rồi? À, download rồi, chúng ta sẽ vô lại, chọn lập trình. Chúng ta vô download, chúng ta chọn bên đây, chúng ta sẽ chọn cho nó cái lát icon này cho nó lớn để chúng ta dễ nhìn. Rồi chúng ta cắt luôn, chúng ta bầu đen chúng ta cắt nha. Chúng ta cắt, chúng ta vô phần là web điện lạnh sản phẩm, chúng ta chọn cái nom của thư mục tên là TV. Các bạn nên tạo một cái thư mục cho nó hợp lý như vậy để các bạn dễ quản lý về hình ảnh cho về sau nha các bạn. Rồi chúng ta sẽ chọn cái hình bất kỳ đi, hình này đi. Và trong quá trình mà chúng ta thêm vô á, thì thực tế để mình nói lại vấn đề đó. Bây giờ mình thêm lại nha. Trong quá trình chúng ta thêm này, chúng ta chọn này đúng không, thì ở đây nó cũng đã có văn bản thay thế đúng rồi này, là thay alt mình nói đó, TV đĩa bàn ví dụ đi, rồi tiêu đề TV là TV cam Samsung, là tập bài đó mình đang làm Sony là phải Sony hết ví dụ vậy đó. Rồi chú thích TV cứ ghi vô đầy đủ thì không dư đâu mà sợ. Mô tả là TV để bàn thôi, ví dụ vậy đi, chúng ta cứ để hết đi. Rồi chúng ta chọn đường dẫn của nó cũng phải là TV, tên của nó cũng là TV. Rồi ok, chúng ta nhấn thêm sản phẩm. Đó, thì chúng ta thêm, chúng ta thấy tự động cái chữ này nằm xuống đây. Chúng ta đăng lên chúng ta thấy rất là đẹp chứ không xấu đâu. Chúng ta cập nhật xuống đi. Rồi các bạn thấy không, nó full luôn, cái hình này nó full này đúng không, thì cái này nó sẽ full ra luôn, rất là đẹp. Đó. Chứ không phải như cái hình hồi nãy. Hình hồi nãy là mình tay xóa hết trơn rồi. Như hình hồi nãy nè, thôi để up lại lúc được nhanh mà, up lại hình hồi nãy nha. Rồi chúng ta sẽ để cho nó bằng ảnh như thế. Vậy đi. Rồi, cập nhật. Nó quay chưa xong đúng không? Từ từ. Rồi. Chữ thôi. Rồi. Đúng. TV siêu được 4K. Rồi ok, chúng ta sẽ copy nha, chúng ta chuột phải vào đây, chúng ta chọn cho nó là cái trình ẩn danh các bạn, tại nhiều khi nó lưu két các bạn. Đây chúng ta xóa đi. Rồi
sẽ lăn xuống. Đó, các bạn thấy không? Bên này chúng ta xem được, tại sao bên kia chúng ta refresh nãy giờ cái đóng lặn không được, đó là lưu kết. Cho nên trong trường hợp chúng ta làm web chúng ta lưu ý, chúng ta lỡ mà chúng ta refresh hoài á nó không được là chúng ta phải biết là nó lưu kết nha, chứ không phải là cái chúng ta xà quần với nó, chúng ta lại phải mất thời gian với nó nữa, tốn thời gian của chúng ta nữa. Cho nên chúng ta tốn với chúng ta mở một cái trình duyệt khác để chúng ta xem cho nó dễ hơn. Ví dụ như chúng ta cài Google Chrome hay là Cốc hay là Firefox hay là những gì đó, hoặc là chúng ta sẽ chạy trình ẩn danh để cho nó không có lưu kết. Còn nếu mà nó vẫn còn lưu kết thì các bạn sẽ vô đây nè, setting nữa, vô cái dấu ba chấm này, bạn vô bạn tìm setting nha. Rồi sau khi ra kỹ thuật setting các bạn sẽ chọn cái phần chúng ta lăn xuống rồi lại rồi quên tiêu rồi, clear nè, cookie nè, đó, mấy cái phần này nè, chúng ta sẽ chọn nó, chúng ta clear thôi. Này, chấp nhận cookie của sai, clear cookie này, đó, clear trong giờ trước 24 giờ hay trong ngày hôm nay thì nó sẽ lưu cái kết nó lưu đó. Các bạn thấy không, mình đang lưu được tới 319 MB này, cho nên là chúng ta phải lưu ý để chúng ta clear kết, hoặc chúng ta coi trình ẩn danh, nếu mà nó đã thay đổi rồi thì thôi chúng ta khỏi cần clear. Tại nhiều khi chúng ta clear hết cái mất công mà chúng ta đăng nhập cái gì nó bắt chúng ta nhập lại mật khẩu, tại mặc định cái máy tính chúng ta là ta cho nó lưu mật khẩu mà, đúng không? Rồi vậy như chúng ta cũng quay lại vấn đề là chúng ta cũng đã nói về vấn đề số, rồi chúng ta cũng nói về sản phẩm chúng ta phải đăng đầy đủ. Chúng ta quyết định nó hiển thị cái gì thì chúng ta phải có sản phẩm trước cái đã, rồi danh mục chúng ta cũng phải nghiên cứu ở danh mục như thế nào, hiển thị bên trái hay bên phải. Đó, chúng ta có thể chốt trong một cái tờ giấy nào đó, chúng ta ghi rõ cái bố cục, chúng ta vẽ luôn, chúng ta vẽ là giữa là gì, trái gì, phải gì, hiển thị cái gì, danh mục làm sao. Ví dụ như chúng ta không thời gian làm thì chúng ta có thể để bên web ta làm cho chúng ta cho nhanh, thì chúng ta sẽ ghi danh mục rõ ràng ra, sản phẩm. Tại cái video này mình nói cho những bạn là những bạn biết và những bạn không biết, nên mình nói rất là kỹ. Bạn nào rành rồi thì có thể không xem cũng được. Phần sản phẩm, mô tả, đánh giá này có nói rồi, mô tả, đánh giá, thông số kỹ thuật, rồi phần danh mục rồi luôn. Còn gì nữa không ta? Rồi chúng ta nhấn đây, chúng ta quay lại nè. Rồi về sản phẩm, nói chung về sản phẩm thì việc để đăng sản phẩm thì chúng ta chỉ có bấy nhiêu thôi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nói thêm một cái phần đó là nâng cao trong vấn đề viết bài đi ha, để mà cái bài chúng ta nó đạt một cái chuẩn SEO hơn nữa. Thì chúng ta sẽ tham khảo bài viết như sau. Bài viết trang gì ta, Thạch Phạm đi. Thạch Phạm gì bữa không có làm retouch. Bạn ta đây, cái đây là vấn đề mình muốn nói các bạn. Tức là khi chúng ta viết bài á, chúng ta phải nhớ rằng là cái thằng này là phải là cái có quyền cao nhất nè, nó là lớn nhất nè, thì thường nó sẽ được gắn vô cái thẻ gọi là thẻ H1.
Và kế đó thằng này là gì, chúng ta chuột phải này, chúng ta chọn cái này investment này, chúng ta sẽ biết được nó là chỉ là cái thẻ B thôi này, không có gì hết, thẻ yên đậm thôi, không có gì hết. Ok rồi, tiếp tục tới cái chỗ này là nó là cái gì, chúng ta sẽ xem thử. Nó cũng là thẻ B luôn rồi, ok không sao hết. Thẻ B tức là Batorap á, nó nghĩa là thẻ văn bản. Tiếp tục chỗ đây chúng ta thấy cái chữ nó to quá, nó to quá, chúng ta xem thử. Nó được gắn là H2, được chưa? Rồi mình sẽ copy nguyên bài viết này để mình nói cho nó dễ. Rồi nó quay lại cái phần đăng tin, tức nghĩa là chúng ta đăng bài viết hay là đăng sản phẩm thì nó cũng giống nhau nha các bạn. Rồi mình coi như cái nội dung hồi nãy giờ mình chưa đăng này ha, mình xóa hết đi ha. Rồi mình bắt lại cái nội dung mới copy nha. Thì các bạn sẽ nhớ này, cái này là tiêu đề, chúng ta sẽ bỏ lên trên đó, nó được hiểu là H1 nè. Tương tự cái phần này là thẻ B không quan trọng, quảng cáo chúng ta bỏ. Ok rồi tiếp tục các bước tạo danh mục. Ok các bước danh mục, bạn thấy không, tự động nó nhảy tiêu đề 2 không? Tiêu đề 2 tức nghĩa là nó là thẻ H2 đúng không? Rồi vậy thôi. Các bạn muốn nhá lại tiêu đề đi, ví dụ như copy lại cái đoạn này, ta bỏ xuống dưới, ta dán qua đây, rồi chúng ta sẽ cho nó là H1 thì nó sẽ là tiêu đề 1, thằng này sẽ là tiêu đề 2, tương tự thằng này sẽ là tiêu đề 3. Tại vì cái thằng này nó là bước 1 là con của thằng này đúng không? Rồi tiếp tục bước 2 là con của thằng đó luôn. Chúng ta phải phân cấp, cái đó gọi là phân cấp bài viết. Tương tự này là tiêu đề 3 này, bạn thấy không? Rồi xuống cứ vậy đó. Rồi thằng này là tiêu đề 2. Thì khi chúng ta làm như vậy thì này tiêu đề 2. Rồi khi chúng ta làm như vậy xong, chúng ta phải trích cái mục lục cho người đọc luôn. Đó, đây là cái mục lục này cho người đọc dễ hình dung. Ở dùng ta muốn xem cách bước tạo mục lục trong Word. Đầu tiên tạo nội dung, sau đó tiến hành. Nếu mà họ biết 2 bước này rồi thì họ sẽ không đọc, họ sẽ nhấn chuột xuống cái bước thứ 3 người ta xem luôn, hoặc là họ vô bước thứ 2, hoặc là họ vô kết luận luôn, ví dụ vậy đó. Thì giúp cho người đọc người ta sẽ dễ dàng kiểm soát cái nội dung của bạn viết hơn, thay vì bạn viết lan man, viết không biết điểm dừng thì có mục lục thì người đọc người ta sẽ đỡ bị rối, và người ta thích những trang web mà trình bày rõ ràng như vậy. Ở trong quá trình bạn viết, bạn làm như vậy thì bạn sẽ có lợi cho bạn rất nhiều, và Google đánh giá những cái người nào mà chịu khó làm như vậy nè, Google đánh giá rất là cao. Thì cái đó mình nói thêm thôi, nếu mà bạn nào làm xuyên làm thì nên làm cái này. Thì trong này nó sẽ có chèn liên kết các bạn thấy không? Nhưng mà nếu như trong trường hợp chúng ta copy nguyên si của cái anh Vitus kia, Vitus đó, thì thực tế chúng ta đang share ảnh rồi đó không? Đó, tại đường dẫn nha, bạn thấy đường dẫn không? Đó. Cho nên muốn làm vậy thì chúng ta phải tạo đường dẫn của chính chúng ta, chứ chúng ta không phải để đường dẫn như vậy được. Ví dụ trong trường hợp này mình sẽ màu đen á, mình xóa đường dẫn hết, xóa hết. Rồi ok. Rồi để xóa hết ha.